기도하도록 하겠습니다. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 정말 많은 사람들 중에 저희 먼저 구원해 주신 은혜 진심으로 감사드립니다. Chúa Trời là Cha của chúng con, là Đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. Chúng con thật lòng từ lời cảm tạ Ngài vì trong số vô số người đó, Ngài đã ban chúng con ân điển, đó là cứu rỗi chúng con. 복음을 알고 또 복음을 믿고 복음을 전할 수 있는 귀한 삶을 살게 해주시니 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho chúng con được biết đến tin lành của Chúa, được tin về tin lành của Chúa và có được một đời sống truyền ra tin lành của Ngài. 또 다시 오실 주님을 바라보며 소망 가운데 살아갈 수 있는 이 복된 삶을 주시면 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con đời sống phúc hạnh, đó là chúng con có thể sống mà đặt đến niềm hy vọng của người Đức Chúa và truyền ra tin lành. 오늘 주님의 보혈로 구원받은 주님의 거룩한 자녀들 이렇게 한 자리에 불러 모아 주심으로 감사드립니다. Ngày hôm nay chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Chúa đã kêu gọi anh chị em của chúng con là con cái quý giá đã nhận được sự cứu rỗi một lúc đó của Chúa nhóm họp tại nơi đây. 하나님의 말씀이 제 심령 가운데 깊이 새겨질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ để lời của Đức Chúa Trời sẽ được vào khắc thật sâu vào trong tâm linh của chúng con. 하나님의 말씀을 분별하고 하나님 뜻대로 살아가고 오직 하나님께 영광을 돌리고 하나님을 기쁘시게 하는 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con có thể sống được một đời sống phân biệt được đâu là lời của Đức Chúa Trời, phân biệt đâu là tin muốn của Đức Chúa Trời và có thể sống trong vinh quang như Chúa và trở thành niềm vui cho Chúa. 저희 모두가 주님 앞에 귀하게 쓰임 받다가 주님 앞에 설 수 있도록 제 삶을 다스려 주시옵소서. Xin Chúa hãy cai trị đời sống của chúng con để tất cả chúng con trong lúc đang được Chúa sử dụng quý giá thì có thể lên cả Chúa. 이곳에 함께하지 못한 믿음의 식구들이 있습니다. Chúa tại nơi đây cũng có những thành viên trong gia đình đức tin của chúng con đã không nhóm họp được ở nơi đây. 어디 있든지 그 마음과 발걸음 붙들어 주시고 주께서 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy nâng đỡ những bước chân của anh chị em đó và giúp đỡ cho anh chị em đó dù anh chị em đó ở bất cứ nơi đâu. 복음이 전해지는 곳마다 주께서 능력과 은혜로 함께해 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin quyền năng và ân điển của Chúa sẽ ở với tất cả những nơi nào mà tin lành đang được truyền ra. 이곳 베트남에 하나님을 사랑하고 복음을 귀히 여기는 충성된 일꾼들을 더욱 많이 세워 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa hãy lập ra nhiều người làm công của Chúa nữa ở đất nước Việt Nam này, là những người mà sống yêu mến Chúa và vì tin lành của Ngài. 교회가 계획하고 있는 모든 일정 앞서 행해 주셔서 모든 일들이 주님께만 영광이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy đi trước và làm tất cả mọi công việc ở trong hội thánh của chúng con để tất cả mọi việc đó đều có thể trở thành vinh quang cho nơi Chúa. 오늘 이 시간도 주 성령님께서 모든 것을 주관하여 주시길 기도드립니다. Thì giờ nơi đây chúng con cũng xin Đức Thánh Linh hãy chủ quản tất cả mọi việc. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 여호수아 6장을 찾겠습니다. Mở sách Giô-suê đoạn 6. 여호수아 6장 1절부터 7 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc cho. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자 없더라. Bấy giờ Jericho đóng cổng thành và canh gác cách nghiêm ngặt đối với dân Israel, không cho người vào ra. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 내 손에 붙였으니 Đức Giê-hô-va phán với Giô-suê: kìa, ta đã phó Jericho vua và các dũng sĩ của nó vào tay con. 너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되 엿새 동안을 그리하라. Vậy con cùng tất cả chiến sĩ hãy đi vòng quanh thành một lần và phải làm như vậy trong 6 ngày. 제사장 7은 7 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에서 행할 것이요
제7일에는 성을 7번 돌며 제사장들은 나팔을 불 것이며 7 thầy tế lễ sẽ cầm 7 cây kèn bằng sừng đi trước hòm giao ước, nhưng qua ngày thứ 7 các con phải đi vòng quanh thành 7 lần và các thầy tế lễ sẽ thổi kèn lên. 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너에게 들릴 때에는 백성은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라. 그리하면 그 성벽이 무너져 내리리니 백성은 각기 앞으로 올라갈지니라 하시매. Khi những thầy tế lễ thổi một hồi kèn dài và khi các con vừa nghe tiếng kèn thì tất cả dân chúng phải la lớn lên, tường thành sẽ đổ sập xuống, rồi dân chúng sẽ trèo lên, mỗi người tiến thẳng về phía trước. 7절입니다. Câu 7 ạ. 또 백성에게 이르되 나아가서 성을 돌되 무장한 자들이 여호와의 궤 앞에 행할지니라. Ông lại nói với dân chúng, hãy tiến tới, đi vòng quanh thành, những người được vũ trang phải đi trước hòm giao ước của Đức Giê-hô-va. 2절 말씀은 저희가 한 번 더 같이 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 내 성에 붙였으니. 여호수아 6장에는요 이 여리고성 전투 승리에 대한 내용이 기록되어 있습니다. Sách Giô-suê đoạn 6 thì ghi chép cái nội dung về sự chiến thắng thành Jericho ạ. 그리고 이 이후에는 이 아이성 전투 패배가 기록이 되어 있고요. Và sau đó thì có ghi chép về cái cuộc bại trận ở thành Ahi ạ. 그리고 그 다음 장에는 그 아이성 전투의 패배 이유와 원인을 찾아보고 그걸 제거하고 다시 승리하는 내용이 나옵니다. Rồi tiếp đó là có ghi chép cái nội dung về cái tìm ra cái nguyên nhân tại sao cuộc chiến tại thành Ahi lại bị thất bại như vậy ạ. 이걸로 우리가 알 수 있는 게 있습니다. Và qua cái điều này chúng ta có thể biết được ạ. 우리가 영적 전투를 싸우고 있습니다. Chúng ta thì đang chiến đấu trong cuộc chiến thuộc linh ạ. 마치 여리고성을 무너뜨리는 것처럼요. Giống như cái việc mà làm đổ thành Jericho như vậy. 정말 강팍하고 견고한 그런 영혼들에게 전도를 해서 그 마음을 무너뜨리는 일을 하고 있습니다. Thì chúng ta cũng đang làm cái công việc đó là truyền giảng cho những cái người mà có tấm lòng cứng nhắc, cứng cỏi đó để cho họ mở lòng nghe lời của Chúa và được sự cứu rỗi. 그래서 어떻게 하면 우리가 전도를 할 수 있을지, 어떻게 하면 전도에 실패하는지 오늘 제가 같이 생각을 해보려고 합니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về việc làm thế nào để chúng ta có thể truyền giảng được và bởi vì điều gì mà việc truyền giảng của chúng ta lại thất bại ạ? 하나님은 동일하신 분입니다. Đức Chúa Trời Ngài là đấng đồng nhất ạ. 이 당시 역사하셨던 하나님께서 지금도 우리 가운데 역사하시는데 동일한 방법으로 역사하셔요. Đức Chúa Trời của thời đại lúc bấy giờ Ngài cũng làm việc như vậy, và thời đại bây giờ Ngài cũng làm việc bằng cái cách như thế. Ngài là đấng luôn đồng nhất ạ. 그래서 이스라엘 백성들이 여리고성 전투 그때처럼 우리가 함께하면 하나님께서 우리와 함께하시고요. Thế thì giống như việc mà Đức Trời Ngài đã ở cùng với dân Israel lúc trận chiến thành Jericho như vậy, thì bây giờ Đức Trời Ngài cũng đã ở cùng với chúng ta. 아이성 전투처럼 우리가 전투를 하게 되면 하나님께서 우리와 함께하실 수 없습니다. Và nếu như mà chúng ta cũng tham gia một cái trận chiến đấu giống như là chiến đấu với thành Ai như vậy, thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ ở cùng với chúng ta. 내가 사랑하는 사람이 구원받는 거 우리의 뜻입니다. Cái việc mà người thân thương của mình nhận được sự cứu rỗi đó là ý muốn của chúng ta. 우리의 소원입니다. Và cũng là ước muốn của chúng ta 또 nữa. 주님의 뜻입니다. Và đó cũng là ý muốn của Chúa. 주님의 소원입니다. Và đó cũng là ước muốn của Chúa. 그래서 오늘 승리의 비결에 대해서 같이 생각을 Thì 해보겠습니다. ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về bí quyết chiến thắng là gì ạ? 1절 Câu 1 ạ. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자 없더라. Bấy giờ Jericho đóng cổng thành và canh gác cách nghiêm ngặt đối với dân Israel. 이제 이스라엘 không cho người 사람들이 ra vào. 광야 생활을 끝내고 가나안 땅에 착 들어왔는데 첫 성이 여리고성입니다. Lúc bấy giờ thì dân Israel đã kết thúc cái đời sống ở trong hoang mạc và đã đi vào đất Canaan, và cái thành mà họ chỉ phải chiếm lấy đầu tiên đó là thành Jericho ạ. 이 여리고성은 이중벽으로 보호가 되고 Và 있었습니다. thành Jericho này là một cái thành được bảo vệ với cái bức tường phòng ngự hai lớp ạ. 이 바깥쪽 벽의 두께가 2m고요. 높이가 9m였어요. Cái vách tường thành ở bên phía ngoài ạ, nó dày 2 mét ạ và cao 9 mét ạ. 그리고 그 벽 안쪽으로 한 5m 되는 공간이 있고 안쪽에 또 벽이 하나 더 있었습니다. Rồi một cái bức vách tường bên trong nữa thì khoảng cách giữa hai vách tường là cách nhau khoảng 5 mét ạ. 굉장히 견고한 성이었어요. Và Jericho là một cái bức thành rất kiên cố ạ. 근데 이게 1절에 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고라고 되어 있습니다. Nhưng mà chúng ta nhìn vào trong câu 1 ạ. Bấy giờ Jericho đóng cổng thành
và canh gác cách nghiêm ngặt đối với dân Israel ạ. 네, 여리고성이 굳게 닫혔습니다. Thành Jericho đã đóng cửa cách nghiêm ngặt rồi ạ. 여리고성 안에 있는 사람들도 이스라엘에 대한 소문을 들었어요. Và những người ở trong thành Jericho cũng đã được nghe về tin đồn về những người dân Israel ạ. 이스라엘 사람들이 요단강을 건넜다. Dân Israel đó họ đã đi qua sông Giô-đanh 이제 우리 앞에 왔다. và bây giờ họ đang đến trước chúng ta. 여리고성 사람들은요 성문을 완전히 닫아버렸습니다. Và những người ở trong thành Jericho họ đã hoàn toàn đóng chặt cửa thành lại rồi ạ. 이 여리고성은요 아주 강팍하고 견고한 영혼이라고 볼 수 있어요. Và thành Jericho này chúng ta có thể thấy ở đó là những linh hồn cứng rắn và có cái tấm lòng đã cứng cỏi ạ. 내가 봤을 때 참 전도하기 힘든 사람이라고 볼 수 있습니다. Và nhìn vào thì chúng ta có thể thấy đó là những cái linh hồn mà mình khó có thể truyền giảng được ạ. 너무 강팍한 우리 아버지일 수도 있고요. Có thể ở Jericho đó là người bố cứng cỏi của chúng ta. 내 말을 전혀 듣지 않는 아내일 수도 있고. Hoặc đó có thể là người vợ không nghe lời chúng ta. 문이 마음 문이 닫혔어요. Cửa đã đóng cách nghiêm ngặt rồi. 이스라엘 자손들로 인해서요. Bởi dân Israel đó ạ. 우리가 전도하려고 하면 가족들은 비난하거나 무관심하거나 아니면 욕하거나 때리기도 합니다. Khi chúng ta truyền giảng thì gia đình của chúng ta có khi chỉ trích, phỉ báng rồi chửi rủa và có khi còn đánh chúng ta. 다른 일은 그렇게 화를 안 내거든요. Về những cái việc khác thì gia đình không có nổi giận với chúng ta như thế đâu ạ. 신기하게 복음만 전하면 아주 강렬한 반응을, 아주 극한 반응을 해요. Nhưng mà một điều thần kỳ là khi mà truyền giảng như thế vậy thì lại phải chịu cái sự bắt bớ, rồi phải chịu cái sự từ chối quyết liệt như thế vậy ạ. 그러니까 굳게 닫힌 여리고성 성문은요, 마치 굳게 닫힌 아직 구원받지 못한 사람들의 마음 문이라고 볼 수 있어요. Và cái thành Jericho đã đóng cửa cách nghiêm ngặt như thế vậy, chúng ta có thể thấy đó giống như những linh hồn mà cứng lòng, cứng cỏi ạ. 그래서 그 영혼이 하나님 앞에 이제 무너져야 되는데, 구원을 받아야 되는데요. Và những linh hồn đó phải bị sụp đổ trước mặt Đức Trời, tức là họ phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 어떻게 승리를 할 수 있을까요? Nhưng mà làm thế nào để chúng ta có thể thắng lợi được ạ? 이스라엘은 7일 만에 여리고성을 무너뜨렸습니다. 하나님의 도우심으로. Nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà dân Israel đã đánh đổ sụp được thành Jericho trong vòng 7 ngày ạ. 보통 그 당시에 성을 공격하려면 한 3개월 정도 준비를 했다고 해요. Và người ta có nói rằng vào thời đó để có thể mà đánh được một thành thì ít nhất cũng phải mất 3 tháng ạ. 성을 함락시킨다라는 게 정말 어려운 일이잖아요. Bởi vì cái việc mà có thể làm sụp đổ được một thành đó là một việc thực sự không hề dễ ạ. Rất 전도가 khó ạ. 얼마나 어렵습니까? Và cái việc truyền giảng thì khó biết bao nhiêu ạ. 자, 그런데 여리고성 전투를 어떻게 승리를 했을까? Nhưng mà làm thế nào mà cuộc chiến tại thành Jericho đã được thắng lợi như thế vậy ạ? 첫 번째 비결은 이스라엘 백성들은 하나님 말씀을 믿고 순종했습니다. Cái bí quyết thứ nhất đó là do dân Israel họ đã tin vào lời của Đức Trời và làm theo ạ. 2절. Câu 2 ạ. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 내 손에 붙였으니. Đức Giê-hô-va phán với Giô-suê: Kìa ta đã phó Jericho, vua và các dũng sĩ của nó vào tay con. 하나님 말씀입니다. Đây là lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 약속이에요. Đó là lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 내가 여리고성을 너에게 붙였다. Ta đã phó thành Jericho này 내가 cho các con. 도와주겠다. Ta sẽ giúp đỡ con ạ. 내가 해주겠다. Ta sẽ làm cho con. 하나님 약속이에요. Đấy là lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 사실 눈으로 봤을 땐 불가능하거든요. Sự thật nhìn bằng mắt thì thấy cái việc đó là điều bất khả năng ạ. 이스라엘이 군대가 잘 조직된 게 아닙니다. Và dân Israel không phải là một cái dân có cái lực lượng quân đội đã được huấn luyện đâu ạ. 최첨단 무기가 있는 것도 Và 아니에요. cũng không phải là có vũ khí để chiến đấu đâu ạ. 그런데 하나님 약속은 내가 이 성을 너에게 주겠다. Nhưng mà Đức Trời đã hứa rằng ta sẽ phó thành này cho con ạ. 하나님 약속이에요. Đấy là lời hứa của Đức Trời ạ. 그리고 이 약속의 말씀을 믿을 수 있도록 이 일 전에 하나님께서 또 다른 기적을 그들에게 보여주셨습니다. Và để cho dân Israel tin được vào lời hứa này của Đức Trời thì trước đó Đức Trời cũng đã cho dân Israel thấy một kỳ tích khác ạ. 요단강이 갈라졌어요. Sông Giô-đanh đã được rẽ ra. 하나님의 말씀대로 제사장들이 법궤를 메고 요단강에 한 발을 탁 내딛었을 때 물이 갈라졌어요. Khi các thầy tế lễ vác hòm giao ước trên vai rồi bước một chân xuống dưới nước sông Giô-đanh như vậy theo đúng như lời của Đức Trời thì nước đã rẽ ra và ngừng lại ạ. 그들이 말씀에 순종했을 때 하나님께서 능력으로 함께 하셨습니다. Lúc mà họ vâng phục lời của Đức Trời thì quyền năng của Đức Trời đã ở cùng với họ ạ. 이미 하나님은 그들에게 믿을 만한 증거를 보여주셨어요. Đức Trời đã cho họ thấy được cái điều để cho họ đáng tin cậy đã đáng để tin cậy rồi ạ. 하나님 말씀에 순종했을 때 그들은 하나님의 능력을 경험했습니다. Khi họ vâng phục lời của Đức Trời thì họ đã được trải nghiệm quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 7일 돌아라.
hãy đi vòng quanh 7 ngày ạ. 우리 생각으로 이해 안 됩니다. Đó là một cái điều mà chúng ta không thể hiểu được bằng cái suy nghĩ của mình ạ. 우리 경험으로도 그런 적 경험해 본 적 없습니다. Và bằng cái kinh nghiệm trải nghiệm của chúng ta thì chúng ta cũng chưa bao giờ có cái trải nghiệm như thế vậy ạ. 이성적으로 논리적으로 이해되지 않아요? Về mặt lý luận hay là lý thuyết nó cũng không có hợp lý ạ, không thể hiểu được ạ. 성을 7일 두는데 성이 무너진다고요? Đi vòng quanh thành 7 ngày thì thành sẽ sụp đổ ạ. 돌기만 하는데. Chỉ có cần đi vòng quanh thôi thế ạ? 네, 그렇게 됐습니다. Vâng, đúng như vậy ạ, đã được như thế vậy đấy ạ. 하나님 말씀대로 됐습니다. Và đã xảy ra theo đúng như lời của Đức Trời phán ạ. 하나님 말씀대로 됩니다. Và sẽ được trở nên giống như lời Đức Trời ạ. 모든 일들은 내 생각과 경험대로 되는 게 아니라 하나님 말씀대로 돼요. Mọi việc không phải được thành bằng cái suy nghĩ và cái kinh nghiệm của chúng ta đâu, mà nó được thành theo đúng như lời của Đức Trời ạ. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. Ta Đức Giê-hô-va đã phán thì sẽ thực hiện ạ. 말씀대로 됩니다. Mọi thứ đều sẽ được thành theo đúng như lời của Chúa ạ. 말씀에 대한 믿음이 필요한 거예요. Thế nên chúng ta cần phải có cái đức tin cậy vào lời của Chúa ạ. 여리고 구성이 무너졌던 이유는 그들은 믿음으로 첫 발을 내딛었다는 거예요. Lý do mà thành Jericho đã bị sụp đổ và dân Israel đã chiến thắng như thế vậy, đó là bởi vì họ đã bước đi một cái bước chân của đức tin đầu tiên ạ. 하나님께서 무너뜨려 주신다는 그 약속을 믿고 믿음의 첫 발을 내딛었습니다. Họ đã tin vào lời hứa Đức Trời rằng Đức Trời sẽ phó cái thành đó vào cho họ, nên họ đã bước đi cái bước chân của đức tin đầu tiên ạ. 전도도 그렇습니다. Và việc truyền giảng cũng giống như thế ạ. 전도는요, 하나님께서 함께 하시고 도와주시겠다는 약속을 믿고 내가 한 걸음 내딛는 거예요. Việc truyền giảng như vậy đó là việc mình có cái đức tin rằng Đức Trời Ngài sẽ ở cùng với mình, giúp đỡ cho mình và mình bước đi cái bước chân của việc truyền giảng đầu tiên như thế vậy. 전도에 실패는 없습니다. Không có cái sự thất bại của truyền giảng đâu ạ. 실패는 딱 하나 있어요. Nhưng mà chỉ có đúng một cái sự thất bại duy nhất thôi ạ. 내가 말하지 않는 거예요. Đó là mình không nói ạ. 하나님을 믿지 않고 내가 전하지 않는 거예요. Đó là mình không tin vào Đức Trời và mình không có truyền giảng đấy ạ. 그게 실패입니다. Đấy mới là thất bại ạ. 내가 전하고 있다면 Nếu như mình đang truyền giảng 과정인 거예요. thì đây là quá trình ạ. 전도의 유일한 실패는 내가 입을 열지 않는 거예요. Cái sự thất bại duy nhất trong việc truyền giảng đó là gì? Đó là mình không mở miệng ạ. 내가 전하고 있다면 그건 과정입니다. Nếu như mình đang truyền giảng thì đó chính là quá trình ạ. 하나님께서 약속하셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã hứa rồi ạ. 내가 내 손에 붙였으니. Ta đã phó nó vào tay con ạ. 전하는 거는 내가 하는 거고요. Việc truyền giảng là do mình làm ạ. 구원받는 건 하나님이 해주시는 겁니다. Còn việc mà cứu rỗi linh hồn là do Đức Chúa Trời làm ạ. 이스라엘 백성들이 여리고 성은 도는 거고 그 성을 무너뜨리는 건 하나님이 해주시는 거예요. Dân Israel thì chỉ đi vòng quanh thành Jericho thôi ạ. Còn việc làm sụp đổ thành Jericho là Đức Chúa Trời làm ạ. 전도가 잘 안 되고 있는 이유는 나의 불신 때문일 수 있어요. Lý do mà đang truyền giảng không tốt có thể lý do đó là do mình bất tín ạ, mình không 구원 tin. 안 받은 사람들의 불신이 아니라 나의 불신일 수 있습니다. Không phải là do sự bất tín của những người chưa nhận được sự cứu rỗi, mà có thể là do sự bất tín, sự không tin của bản thân mình đấy ạ. 내가 하나님의 능력을 믿지 못해서 입을 못 여는 걸 수도 있습니다. Có thể là do mình không tin vào quyền năng của Đức Trời nên mình đang không mở miệng ạ. 내가 하나님의 약속을 믿지 않아서 입을 안 여는 걸 수도 있어요. Và có thể là do mình không tin Đức Trời nên mình không mở miệng ạ. 그들은 하나님을 모르잖아요. Bởi vì họ đâu có biết đến Đức Chúa Trời ạ. 모르는데 어떻게 믿겠어요? Họ không biết thì làm sao họ tin được ạ? 알아야 믿죠. Phải biết thì mới tin, đúng không ạ? 내가 전하지 않아서 내가 하나님을 불신해서 그들이 아직 믿음이 없을 수도 있습니다. Bởi vì mình bất tín, bởi vì mình không tin, bởi vì thế mà mình không mở miệng cho nên họ mới không biết và không nhận được sự cứu rỗi ạ. 믿음이란 Đức tin là gì ạ? 내가 주님께서 함께 해주시고 주님께서 도와주신다는 걸 믿고 내가 하나라도 더 하는 거예요. Đức tin đó là tin rằng Đức Trời ở cùng với mình, Ngài giúp đỡ mình và mình làm thêm một cái điều gì đó ạ. 여기 접어두시고요. Chúng ta kẹp sách này lại ạ. 로마서 10장입니다. Và mở sách Roma đoạn 10 ạ. 로마서 10장 Sách Roma đoạn 10 ạ. 14절 Câu 14 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그런즉 저희가 믿지 아니하는 일을 어찌 부르리요 듣지도 못한 일을 어찌 믿으리요 전파하는 자가 없이 어찌 들으리요. 예. 믿지 않는데 어떻게 하나님 이름을 부르겠어요? Không tin thì làm sao mà kêu cầu Đức Trời được ạ? 근데 들어보지 못한 사람은 어떻게 믿겠습니까? Nhưng mà người mà chưa nghe nói, chưa được nghe thì làm sao mà tin được ạ? 전파하는 사람이 필요하다라는 거죠. Cái lời này có nghĩa là cần có người truyền giảng, đúng không ạ?
우리는 믿음을 가지고 한 발짝 내디뎌야 됩니다. 입을 열어야 돼요. Chúng ta cần phải đem theo đức tin và bước thêm một bước, tức là phải mở miệng ạ. 전도는요, 하나님의 능력이 반드시 함께 하십니다. Cái công việc truyền giảng thì nhất định phải có quyền năng của Đức Trời ở cùng ạ. 나를 전도해 준 사람도요, 믿음이 있었어요. Người đã truyền giảng cho mình cũng đã có đức tin ạ. 그래, 하나님은 도와주셔. 저 사람 구원 받을 수 있을 거야. Đúng vậy, Đức Trời sẽ giúp đỡ thôi. Cái người đó chắc chắn sẽ được sự cứu rỗi thôi. 그러니까 그 사람은 포기하지 않고 끝까지 내게 복음을 전했습니다. Bởi vì như vậy nên là cái người đó, người truyền giảng cho mình mới không từ bỏ mà cứ liên tục truyền giảng cho mình đến cùng. 하나님은요, 사람을 바꾸실 수 있는 능력이 있어요. Đức Chúa Trời Ngài là đấng có quyền năng làm thay đổi được con người ạ. 우리가 하나님과 하나님 능력에 대한 믿음이 있을 때 전도할 수 있습니다. Khi chúng ta có cái đức tin vào quyền năng của Đức Chúa Trời và Đức Chúa Trời như vậy thì chúng ta sẽ truyền giảng được ạ. 이스라엘 사람들은 비록 이해는 되지 않았지만 하나님 말씀에 순종했어요. 그리고 첫 번째 발걸음을 내딛었습니다. Mặc dù dân Israel họ đã không thể hiểu được, thế nhưng họ đã tin vào lời hứa của Đức Chúa Trời và họ đã bước chân xuống ạ. 복음을 전해주신 분들이 다 그렇습니다. Tất cả những người truyền giảng tin lành thì cũng đều như vậy hết ạ. 당장 눈앞에 희망이 없어도 보이는 현실은 암담해도 그들은 복음을 전했습니다. Cho dù là ở ngay trước mắt không có cái niềm hy vọng, không thấy được cái niềm hy vọng gì phía trước thì mù mịt như thế vậy, nhưng mà vẫn đem theo đức tin và truyền ra tin lành ạ. 예전에 한국도요, 구원받은 그리스도인들이 거의 없었을 때 Ngày xưa ở bên Hàn Quốc vậy, lúc mà gần như là không có những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 언더우드라고 하는 선교사가 한국에 와서 복음을 전했습니다. thì có một nhà truyền giáo tên là Underwood đã qua Hàn Quốc và truyền giảng ạ. 그 언더우드의 기도가 유명한데요. Và cái lời cầu nguyện của nhà truyền giáo Underwood này thì rất là nổi tiếng ạ. 그게 이제 찬양으로 이렇게 만들어져서 제가 그 가사를 한번 읽어드리겠습니다. Và cái bài hát đó thì đã cái lời cầu nguyện đó thì đã được làm ra cái bài thánh ca rồi ạ, và thầy sẽ đọc cho ạ. 주님 아무것도 보이지 않습니다. Chẳng điều gì tôi thấy nơi trần gian, 메마르고 가난한 이 땅, cằn cỗi đáng thương, 의심과 두려움뿐. túng thiếu cùng bao khó khăn, 고통에 매여 있는 죽어가는 저들에게 주님의 생명이 심겨지길 기도합니다. đang chờ nơi lạnh lẽo đầy bóng tối nhuốm màu đen, cố chấp như vậy ạ. 그러나 지금은 아무것도 보이지 않습니다. Cha thiên thượng sai tôi đi ạ. 우리를 이 땅에 심어주신 주님만 믿습니다. Còn điều gì đau đớn hơn người mang xiềng nhưng chẳng hay ạ. 겸손히 주께 순종합니다. Bị che giấu bởi bóng đêm đen thật tăm tối ạ. 순종할 때 주 행하시니 믿음의 눈으로 주 바라봅니다. Cho dù có mờ tối chẳng trông thấy hy vọng, bước trên con đường mà không biết phải đi cách chi ạ. 하늘나라 한 백성이 되기를 눈물로 기뻐할 날 오기를 기도합니다. 기대합니다. Chúa Chí Thánh sẽ giang tay nhân từ hoàn thành hết thôi. Tôi muốn vâng theo Giêsu bằng sự khiêm tốn. 그러나 지금은 아무것도 보이지 않습니다. Dẫu ở nơi đây thật sự hoang vu, nhưng thiên đàng vương quốc Chúa Cha sẽ làm xong. 우리를 이 땅에 심어주신 주님만 믿습니다. Hãy luôn vui mừng dù cho nước mắt ngày đêm tuôn rơi, cho đến khi đã xong xuôi, mong đợi Cha dành cho thế gian ạ. 겸손히 주께 순종합니다. Nguyện xin Chúa đỡ nâng đức tin con, đừng lay chuyển. 순종할 때 주 행하시니 믿음의 눈으로 주 바라봅니다. Dẫu thế gian coi thường và khinh chê, nhưng trong niềm tin xác quyết con vẫn chờ trông. 이 땅이 주님 노래하며 은총의 땅이 되는 것을 나 믿습니다. 기대합니다. Sẽ đến một ngày ôi ngày của cứu Chúa. 그 당시에 이제 언더우드라는 선교사가 한국에 복음을 전할 때 너무 힘들었던 거예요. Vào cái thời bấy giờ, lúc mà nhà truyền giáo Underwood này truyền giảng ở bên Hàn Quốc lúc đấy rất là khó khăn và mệt mỏi ạ. 사람들이 복음을 받아들이지 않습니다. Bởi vì lúc đó thì người ta không có tiếp nhận tin lành ạ. 외국인, 양키, 귀신이라고 이렇게 놀리면서요. 말을 듣지 않아요. Và họ còn nói những cái người ngoại quốc, người phương Tây đó là ma phương Tây ạ, không có chịu nghe ạ. 그럼에도 불구하고 언더우드는 복음을 전했습니다. Mặc dù trong cái hoàn cảnh như vậy nhưng mà Underwood vẫn bất chấp và truyền giảng tin lành ạ. 언더우드는 주님을 믿고 복음을 전했어요. Underwood đã tin vào Chúa và truyền giao tin lành ạ. 그 눈물의 기도가 결코 헛되지 않았습니다. Và cái lời cầu nguyện của nước mắt đó cuối cùng đã không trở nên hư không ạ. 그의 전도가 헛되지 않았어요. Và cái việc sự truyền giảng của ông ấy đã không trở nên hư không ạ. 지금은 한국이요. 선교사들을 가장 많이 보내는 나라가 되었습니다. Bây giờ thì Hàn Quốc đã trở thành một quốc gia phái đi nhà truyền giáo nhiều nhất trên thế giới ạ. 언더우드도 현실은 암담했지만 주님을 믿고 복음을 전했던 거예요.
Mặc dù Wonder cũng đã cảm thấy chán nản bởi cái hiện thực hoàn cảnh lúc bấy giờ, thế nhưng ông vẫn đã cứ tin vào Chúa và truyền giao tin lành ạ. 여리고성과 같은 정말 강팍한 영혼들을 볼 때 답답할 수 있죠. Khi nhìn vào những linh hồn mà cứng cỏi, cứng rắn giống như thành Jericho như thế vậy, thì có khi chúng ta cũng cảm thấy bực bội, khó chịu ạ. 저분이 구원받을 수 있을까? Liệu rằng người kia có thể nhận được sự cứu rỗi hay không? 저분이 정말 구원받을 수 있을까? Liệu rằng người đó có thực sự nhận được sự cứu rỗi không? 구원해 주신 능력은 주님께 있습니다. Nhưng mà quyền năng cứu rỗi được người khác có ở trong tay Chúa ạ. 나는 그 주님을 믿고 전하는 거예요. Và mình chỉ cần tin vào Chúa đó và truyền giảng là được ạ. 이스라엘 백성들은 믿음의 첫걸음을 내딛었습니다. Dân Israel họ đã dơ ra cái bước chân đầu tiên của đức tin ạ. 그래서 우리도 믿음을 가지고요 전도를 하는 거예요. Thế nên chúng ta cũng phải đem theo đức tin mà truyền giảng ạ. 자, 그리고 Và 7절입니다. câu 7 ạ. Sách Giô-suê đoạn 6 câu 7. 또 백성에게 이르되 나아가서 성을 돌되 무장한 자들이 여호와의 궤 앞에 행할지니라. 여호수아 6장 돌아가 보겠습니다. Chúng ta mở lại sách Giô-suê đoạn 6 câu 7 ạ. 6장 7절. Câu 7. Ông lại nói với dân chúng hãy tiến tới, đi vòng quanh thành, những người được vũ trang phải đi trước hòm giao ước của Đức Giê-hô-va. 이제 여리고성을 도는데요. 언약 궤가 있고 그 앞에 이제 무장한 사람들이 있는 거예요. Lúc đó thì sẽ đi vòng quanh thành Jericho. Thế nhưng mà ở phía trước hòm giao ước thì có một có những người được vũ trang ạ. 그리고 9절. Rồi câu 9 ạ. 같이 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 무장한 자들은 나팔부는 제사장들 앞에서 진행하며 후구는 궤 뒤에 진행하고 제사장들은 나팔을 불며 행하더라. 이제 제사장들이 있고요. Có những thầy tế lễ ạ. 제사장들이 이제 언약궤를 매잖아요. Những thầy tế lễ thì phải vác hòm giao ước đúng không ạ? 언약궤는 말씀을 의미합니다. Hòm giao ước là tượng trưng cho lời của Chúa ạ. 하나님을 상징합니다. Là tượng trưng cho Đức Chúa Trời ạ. 근데 언약궤 앞에 무장한 사람들이 있었고 언약궤 뒤에도 무장한 사람들이 있었어요. Nhưng mà ở phía trước hòm giao ước thì có những người được vũ trang và ở phía sau hòm giao ước cũng có những người được vũ trang ạ. 이게 우리에게 어떤 교훈을 줄까요? Và cái điều này cho chúng ta bài học gì ạ? 말씀을 전할 때는 반드시 무장이 돼야 됩니다. 마음이 무장돼야 돼요. Khi truyền giảng thì nhất định tấm lòng phải được vũ trang ạ. 담대해야 돼요. Tức là phải dạn dĩ ạ. 담대해야 전할 수 있습니다. Phải dạn dĩ thì mới truyền giảng được ạ. 말씀을 담대해야 전할 수 있고 전할 때도 담대해야 되고 전한 이후에도 담대해야 돼요. Trước khi truyền giao lời của Chúa cũng phải dạn dĩ và sau khi truyền giao lời của Chúa rồi thì cũng phải dạn dĩ ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 구원 안 받은 사람들은 비난하거든요. Bởi vì những người chưa nhận được sự cứu rỗi họ sẽ chỉ trích ạ. 절대 좋은 반응을 하지 않습니다. Tuyệt đối là sẽ không có phản ứng tốt từ họ đâu ạ. 그래서 마음을 무장하고 말씀을 전해야 돼요. Thế nên chúng ta cần phải vũ trang trước cho tấm lòng của mình và truyền giao ạ. 말씀을 전한 이후에도 그렇습니다. Rồi sau khi truyền giảng cũng như vậy ạ. 분명히 가족들은 뭐라고 할 수 있어요. Rõ ràng là sau khi mở lời truyền giảng như vậy thì 근데 gia đình 주변에 sẽ 있는 nói gì đó. 사람들이 나를 비난할 수 있습니다. Và những người xung quanh của mình có thể chỉ trích mình ạ. 나를 따돌릴 수도 Và 있습니다. họ có thể tẩy chay mình ạ. 그때도 담대해야 돼요. Thế nhưng mà lúc đó mình phải dạn dĩ ạ. 복음을 전할 때 담대함이 필수입니다. Trong công việc truyền giảng tin lành ạ, thì cái điều thiết yếu nhất cần có đó là sự dạn dĩ ạ. 예수님께서 제자들이 복음을 전할 때 이렇게 보내시면서 말씀을 하신 내용이 마태복음 10장인데요. Cái nội dung mà Đức Chúa Giêsu trong lúc mà sai các môn đồ đi truyền giảng thì Ngài đã nói cái nội dung đó được ghi chép ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 10 ạ. 이 마태복음 10장에 보면 전도 지침이 나와 있습니다. Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 10 thì có xuất hiện cái kim chỉ nam truyền giảng đấy ạ. 거기 가장 많이 반복돼서 나오는 말씀이 두려워하지 말라요. Và cái lời cứ liên tục được lặp đi lặp lại đó là đừng sợ ạ. 예수님이 제자들을 보내시면서 정말 하시고 싶었던 말씀이 두려워하지 말랍니다. Cái lời mà Đức Chúa Giêsu thực sự muốn nói với các môn đồ của Ngài trong khi Ngài sai các môn đồ đi đó là đừng sợ ạ. 세 번이나 말씀하셨어요. Chúa đã nói những 3 lần ạ. 마태복음 10장 Chúng ta mở sách Ma-thi-ơ đoạn 10 ạ. (26절입니다) Đoạn 10 câu 26 ạ. 그런즉 저희를 두려워하지 말라. Vậy các con đừng sợ họ. 31절에 Câu 31 ạ. 두려워하지 말라. Vì vậy đừng sợ. 28절은 같이 읽겠습니다. Câu 28 chúng ta cùng đọc với nhau. Đừng sợ 몸은 những kẻ 죽여도 giết 영혼은 thân thể 능히 mà không 죽이지 giết được 못하는 linh hồn, 자들을 nhưng 두려워하지 càng sợ đấng 말고 có thể hủy diệt 오직 cả hồn lẫn 몸과 xác trong 영혼을 hỏa 능히 지옥에 멸하시는 자를 두려워하라.
예수님께서 제자들에게 하신 말씀이에요. 두려워하지 말아라. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã nói với các môn đồ. Đó 저희를 là 두려워하지 말아라. đừng sợ họ, đừng sợ ạ. 왜 그렇습니까? Tại sao lại như thế ạ? 복음 전할 때는 반드시 비난이라는 게 있거든요. Bởi vì khi truyền giảng Tin lành nhất định sẽ có cái đó là sự chỉ trích của người khác ạ. 반대가 있습니다. Và có sự phản đối ạ. 핍박이 있을 수도 있습니다. Có thể là có sự bắt bớ nữa ạ. 그러니까 Bởi vì thế nên 두려워하지 마라. đừng sợ ạ. 하나님을 두려워하라. Hãy sợ Đức Chúa Trời ạ. 사도행전에 보면 예수님의 제자들이 복음을 전하는 장면이 나오잖아요. Trong sách Công vụ các sứ đồ thì chẳng phải xuất hiện cảnh các sứ đồ truyền giảng hay sao ạ? 그 당시에 유대 종교가들 바리새인들이요 예수님 제자들에게 복음 전하지 말라 그랬습니다. Lúc đó thì những thầy thông giáo của Do Thái đã nói với các môn đồ của Đức Chúa Giêsu rằng đừng có truyền giảng nữa ạ. 하지 마. Đừng có làm như vậy nữa. 때리기도 하고요. Có khi còn đánh đập ạ. 감옥에 가두기도 Rồi 했습니다. có khi còn nhốt vào trong tù ạ. 근데 그들은 담대했습니다. Nhưng mà dẫu vậy các môn đồ của Chúa vẫn dạn dĩ ạ. 사도행전 4장 Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 4 ạ. (18절) Đoạn 4 câu 18 ạ. 사도행전 4장 18절입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 4 câu 18 ạ. 그들을 불러 경계하여 도무지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니 Vậy họ gọi hai ông vào và cấm nhân danh Đức Chúa Giêsu mà nói hay dạy nữa. 그러니까 많은 사람들이 자기들 유대 종교인가들을 떠나서 예수님 제자들에게로 가니까요. 하지 말라고. 그만하라고. Bởi vì những thầy thông giáo Do Thái thấy rằng nhiều người theo họ đã bỏ và đi theo Phao-lô, theo các môn đồ của Đức Chúa Giêsu. Thế nên là họ mới cấm các môn đồ Đức Chúa Giêsu là đừng truyền giảng nữa. 20절 같이 Câu 읽겠습니다. 20 chúng ta cùng đọc ạ. Vì chúng 우리는 tôi 보고 không thể 들은 không nói về 것을 những 말하지 điều mình 아니할 đã 수 thấy và 없다 nghe. 하니 보고 들은 것을 우리는 말하지 않을 수 없다. Về những điều mà chúng tôi đã thấy và nghe thì chúng tôi không thể nào không nói ra. 예수님의 제자들은 끝까지 담대함을 잃지 않았습니다. Các môn đồ của Đức Chúa Giêsu họ đã không đánh mất đi cái sự dạn dĩ đến cùng ạ. 그들이 그렇게 복음을 전했기 때문에 우리에게까지 전해질 수 있었어요. Bởi vì họ đã truyền giao Tin lành như thế vậy cho nên Tin lành mới được truyền giao đến tận chúng ta. 우리는요 두 가지 두려움 사이에 지금 있습니다. Bây giờ thì chúng ta đang đứng ở giữa hai nỗi sợ hãi ạ. 정말 하나님을 두려워하고 경외하면 복음을 전할 것이고 Nếu như mà chúng ta thực sự kính sợ Đức Trời thì chúng ta sẽ truyền giao Tin lành ạ. 사람을 두려워한다면 복음을 전하지 못할 거예요. Còn nếu như mà chúng ta lại sợ hãi loài người, sợ hãi con người thì chúng ta chắc chắn sẽ không truyền giảng được ạ. 누구를 두려워하고 있습니까? Vậy thì chúng ta đang sợ hãi ai ạ? 하나님을 경외하면 복음을 전하게 돼 있고요. Nếu như kính sợ Đức Chúa Trời thì truyền giảng được ạ. 사람을 두려워하고 부정적인 시선을 의식하고 있다면 입을 열지 못할 거예요. Còn nếu như mà lại sợ hãi con người rồi lại phải để ý đến con người như thế vậy thì sẽ không thể mở miệng được ạ. 지인들에게 내 이미지가 깎일까 봐. Bởi vì lo sợ rằng những người xung quanh sẽ xem thường mình ạ. 네. 기독교인이라는 부정적인 시선을 받을까 봐. Sợ rằng người ta sẽ nhìn mình với cái nhìn tiêu cực là người theo đạo Cơ Đốc. 그래서 손해 볼까 봐. Sợ mình sẽ bị thiệt hại 침묵할 수 있는 거예요. nên im lặng ạ. 사람을 두려워하는 겁니다. Đấy là lo sợ loài người đấy ạ. 나는 지금 하나님을 두려워하고 있든지 사람을 두려워하고 있든지 그 사이에 있는 거예요. Mình bây giờ thì đang đứng ở giữa thôi, là kính sợ Đức Trời hay là sợ con người đấy ạ. 신명기에도 보면요. 하나님께서 담대하라, 담대하라, 담대하라 세 번이나 말씀하시거든요. Ở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 31 có những 3 lần Chúa đã nói rằng hãy dạn dĩ, hãy mạnh dạn. 너희가 앞으로 여리고 가나안 땅에 들어갈 텐데 담대해라. Từ giờ về sau các ngươi sẽ được đi vào đất Canaan nên các ngươi hãy mạnh dạn lên ạ. 사람들 두려워하지 말아라. Đừng sợ loài người ạ. 그 이유는 Lý do là gì ạ? 내가 너희와 함께 하겠다. Lý do đó là vì ta ở cùng với các con ạ. 신명기 31장도 Chúng 보겠습니다. ta mở sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 31 ạ. 이 신명기서는요. 이제 이스라엘 사람들이 가나안 땅으로 들어가기 전에 그리고 모세가 죽기 전에 유언처럼 했던 말입니다. Sách Phục truyền Lệ Ký đoạn 31 là những cái lời giống như là lời di ngôn của Môi-se
trước khi chết và trước khi mà dân Israel đi vào đất Canaan. 모세는 가나안 땅 못 들어가거든요. Bởi vì Môi-se thì không được đi vào đất Canaan. 근데 정말 내가 사랑하는 이스라엘 사람들이 가나안 땅에 가는데 자기는 못 가고 보내는데 얼마나 필요한 말을 해주고 싶겠어요. Thế nên khi mà bản thân Môi-se không thể đi vào đất Canaan được mà những dân Israel là những người mà Môi-se yêu thương như vậy sẽ đi vào đất Canaan đó thì Môi-se sẽ muốn nói những cái lời cần thiết biết bao nhiêu cho Israel ạ. 6절입니다. 같이 읽겠습니다. Câu 6 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 너는 마음을 강하게 하고 담대히 하라. 그들을 두려워 말라. 그들 앞에서 떨지 말라. 이는 내 하나님 여호와 그가 너와 함께 행하실 것임이라. 반드시 너를 떠나지 아니하시며 버리지 아니하시리라 하고 또 7절에 Câu 7 nữa. 모세가 여호수아를 불러 온 이스라엘 목전에서 그에게 이르되 너는 마음을 강하게 하고 담대히 하라. Nói xong Môi-se gọi Giô-suê đến và nói với ông trước mặt toàn dân Israel: hãy mạnh dạn và can đảm đi lên. 23절 Câu 23. 여호수아에게도 말씀하십니다. 여호와께서 또 눈의 아들 여호수아에게 명하여 가라사대 너는 이스라엘 자손을 인도하여 내가 그들에게 맹세한 땅으로 들어가게 하리니 마음을 강하게 하고 담대히 하라. 내가 너와 함께 하리라. Đức Giê-hô-va truyền lệnh cho Giô-suê con trai Nun rằng: hãy mạnh dạn và can đảm vì con sẽ đưa dân Israel vào xứ mà ta đã thề ban cho họ, còn ta sẽ ở với con. 두려워할 수 있는 상황에서 두려워하지 않을 이유가 있습니다. Có cái lý do mà chúng ta không sợ hãi trong cái hoàn cảnh đáng sợ hãi ạ. 하나님의 약속이에요. Đó là bởi vì có lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 내가 너와 함께 하겠다. Ta sẽ ở với con ạ. 내가 너를 도와주겠다. Ta sẽ giúp đỡ con. 생각을 해보십시오. Mọi người hãy thử nghĩ đi ạ. 한 영혼이 구원받는 건 하나님 소원입니다. Việc một linh hồn nhận được sự cứu rỗi đó là ước muốn của Đức Chúa Trời. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하셔요. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi và nhận biết chân lý. 예수님의 소원은요. Và ước muốn của Đức Chúa Giêsu là gì ạ? 모든 죄인이 죄 용서받는 거예요. Đó là tất cả mọi tội nhân đều nhận được sự tha thứ tội lỗi. 그러니까 십자가에서도 그렇게 간절하게 기도하셨던 겁니다. Bởi vì như thế nên là Đức Chúa Giêsu mới cầu nguyện khao khát ở trên thập tự giá. 아버지여 저들을 사하여 주옵소서. Lạy Cha xin tha cho họ. 고통 중에 진심이 나오죠. Trong cái cơn đau đớn thì cái sự thật tâm chân thật sẽ được lộ ra, đúng không? 마음에 담긴 진심은요 고통 중에 나오게 돼 있습니다. Những cái điều chân thật ở trong tấm lòng sẽ được biểu lộ ra bên ngoài trong cơn đau đớn ạ. 예수님의 진심이 십자가 위에서 그대로 나타났어요. Và sự chân thật của Đức Chúa Giêsu đã được bày tỏ đúng như vậy ở trên thập tự giá. 아버지 저에게 못 박는 저 사람들 비난하는 저 사람들 용서해 주십시오. Lạy Cha xin hãy tha cho họ là những kẻ đã đóng đinh con. 하나님의 소원을 우리가 행하고 주님의 소원을 우리가 행하는데 안 도와주시겠습니까? Chúng ta làm theo cái ước muốn của Đức Trời, chúng ta làm theo cái ước muốn của Đức Chúa Giêsu như thế vậy mà Ngài lại không giúp đỡ chúng ta sao ạ? 우린 담대해야 됩니다. Thế nên chúng ta phải dạn dĩ ạ. 우린 담대해야 돼요. Chúng ta phải dạn dĩ ạ. 주님이 함께 하시거든요. Bởi vì Chúa ở cùng ạ. 이론이 아닙니다. Đây không phải là lý luận lý thuyết đâu ạ. 실제예요. Mà đây là thực tế ạ. 내 남편을 전도할 때 주님이 함께 하셔요. Khi mà mình truyền giảng cho chồng của mình thì Chúa ở cùng với mình ạ. 내 아내를 전도할 때 함께 하신다고요. Khi mình truyền giảng cho vợ của mình, Chúa cũng ở cùng với mình. 내가 부모님을 전도할 때 함께 하셔요. Và khi mình truyền giảng cho bố mẹ của mình thì Chúa cũng ở cùng với mình ạ. 그게 주님의 소원이에요. Đấy, bởi vì đấy là ước muốn của Chúa mà. 주님 약속하셨습니다. Chúa đã hứa rồi ạ. 두려워하지 말아라. Đừng sợ ạ. 내가 함께 하겠다. Ta ở cùng với con ạ. 나훔서 Chúng ta mở sách Nahum ạ. 1장 찾겠습니다. Đoạn 1 ạ. 미가, 나훔, 하박국입니다. Sách Mi-chê, Nahum và Habakkuk đấy ạ. 나훔서 1장 7절. Sách Nahum đoạn 1 câu 7 ạ. 우리 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Đức Giê-hô-va 여호와는 thật tốt 선하시며 lành, 환난 là thành 날에 lũy trong ngày hoạn 산성이시라. nạn. 그는 Ngài biết 자기에게 những ai 의뢰하는 ẩn náu lời 자들을 Ngài. 아시느니라. Ngài biết ạ. 두려움 중에 고난 중에 하나님을 의지한 자들을 하나님이 아십니다. Chúa biết ạ. Đức Trời biết những người nào mà nương cậy. 고난 중에 어려움 중에 하나님을 의지하는 사람들, 의뢰하는 사람들을 아셔요. Chúa biết ạ, những người nào mà tin cậy, nương cậy vào Đức Chúa Trời trong hoàn cảnh khó khăn và cơn bắt bớ ạ. 아신다는 게 무슨 말씀일까요? Chúa biết có nghĩa là gì ạ? 도와주시겠다는 거예요. Biết có nghĩa là Ngài sẽ giúp đỡ cho đấy ạ. 이스라엘 사람들 여리고성 돌 때요. 궤 앞에 무장한 사람들이 있었고 궤 뒤에도 무장한 사람들이 있었습니다.
lúc mà dân Israel đi vòng quanh thành Jericho thì ở phía trước hòm giao ước cũng đã có những người được vũ trang và phía sau hòm giao ước cũng đã có những người được vũ trang ạ. 말씀을 전하기 전에도 담대하게. Trước khi truyền giao lời của Chúa thì cũng cần phải dạn dĩ ạ. 말씀을 전한 이후에 무관심하더라도 비난하더라도 우리는 끝까지 담대해야 됩니다. Và sau khi đã truyền giao lời của Chúa rồi thì cho dù đối phương có chỉ trích, có không quan tâm đi chăng nữa thì chúng ta cũng vẫn phải dạn dĩ ạ. 다시 여호수아 6장입니다. Và mở lại sách Giô-suê đoạn 6 ạ. 3절. Đoạn 6 câu 3. 같이 읽겠습니다. 여호수아 6장 3절. Sách Giô-suê đoạn 6 câu 3 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 너희 모든 con cùng 군사는 tất cả 성을 둘러 chiến 성 sĩ 주위를 hãy đi vòng 매일 한 quanh 번씩 thành một lần 돌되 và phải 엿새 làm như vậy 동안을 trong 6 그리하라. ngày. 예, 이제 군사들 제사장들이요, 요 여리고성을 7일 동안 돌았습니다. 6일뿐만 아니라 7째 되는 날에는 7바퀴 돌았어요. Và dân Israel ạ và thầy tế lễ vác hòm giao ước thì không chỉ đi vòng quanh 6 ngày ở thành Jericho đâu ạ, mà đến ngày thứ 7 họ còn đi vòng quanh 7 lần ạ. 그 여리고성 한 바퀴 돌 때요, 한 1시간 정도 걸린대요. Và mà người ta có nói rằng để đi vòng quanh một lần thành Jericho như vậy thì sẽ mất khoảng 1 tiếng ạ. 그들이 여리고성을 돌면서 무슨 생각을 했을까요? Vậy thì liệu rằng trong lúc mà họ đi vòng quanh thành Jericho như thế vậy họ nghĩ gì ạ? 언제 끝나지? Bao giờ mới kết thúc nhỉ? 점심 메뉴는 뭘까? Menu trưa nay là món gì nhỉ? 그런 생각은 안 했을 거예요. Có lẽ là họ không có nghĩ như vậy đâu ạ. 분명히 기도했을 겁니다. Và rõ ràng là họ cầu nguyện ạ. 주님 도와주세요. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ. 이 여리고성이 무너질 수 있도록 도와주세요. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ để thành Jericho này sẽ bị sụp đổ. 기도했을 겁니다. Có lẽ là họ cầu nguyện đấy ạ. 여리고성이 무너질 때 필요한 게 기도입니다. Cho đến khi thành Jericho được sụp đổ như vậy thì cần sự cầu nguyện ạ. 전도에 있어서 반드시 필요한 게 기도예요. Và trong công việc truyền giảng thì cái nhất định cần thiết phải có đó là sự cầu nguyện ạ. 기도 없는 전도는 없습니다. Không có cái việc truyền giảng nào mà lại không có sự cầu nguyện đâu ạ. 반드시 기도가 필요해요. Nhất định cần thiết phải có sự cầu nguyện. 이스라엘 사람들이 여리고성 7일 동안 돌았지 않습니까? Chẳng phải là dân Israel họ cũng đã đi vòng quanh thành Jericho 7 ngày hay sao ạ? 7일이 계속 반복되는 게 우리 일생인데요. Cứ 7 ngày lặp đi lặp lại như vậy đó là cuộc đời của chúng ta mà. 정말 여리고성이 무너지길 원한다면, Và nếu như mọi người thực sự mong muốn thành Jericho đó sụp đổ, 정말 내가 사랑하는 그 강팍한 사람이 구원받길 원한다면 기도해야 돼요. thực sự nếu như mọi người mong muốn những người thân thương của chúng ta là những người đang rắn cứng cỏi đó nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta phải cầu nguyện ạ. 기도가 있는 곳에 전도가 됩니다. Nơi nào có sự cầu nguyện thì nơi đó truyền giảng được ạ. 예수님이 먼저 본을 보여주셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã làm gương cho chúng ta trước rồi ạ. 예수님이요, 전도하러 가시기 전에 먼저 기도하셨습니다. Trước khi Đức Chúa Giêsu Ngài đi truyền giảng, Ngài đã cầu nguyện ạ. 예수님의 삶은 우리의 본이지 않습니까? Trong phải đời sống của Đức Chúa Giêsu đã làm gương cho chúng ta rồi hay sao ạ? 마가복음 1장 Chúng ta mở sách Mác đoạn 1 ạ. (39절) Đoạn 1 câu 39 ạ. 마가복음 1장 39절. Sách Mác đoạn 1 câu 39 ạ. 이에 온 갈릴리에 다니시며 저희 여러 회당에서 전도하시고 꼭 또 귀신들을 내어 쫓으시더라. Ngài đi khắp miền Galilee giao giảng trong các nhà hội và đuổi quỷ. 예수님께서 온 갈릴리에 다니시며 전도하셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài đã đi khắp miền Galilee và truyền giảng ạ. 거의 하루의 대부분의 시간을 전도하셨습니다. Và gần như là thời gian trong suốt một ngày thì Ngài đều dành để truyền giảng ạ. 그날 아침 어떤 일이 있었냐면요. Và buổi sáng ngày hôm đó thì đã có chuyện gì xảy ra? 35절 같이 Câu 읽겠습니다. 35 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. 새벽 오히려 trời vẫn còn 미명에 tối, 예수께서 Ngài đã thức 일어나 dậy, 나가 bước ra, đi vào nơi 한적한 thanh 곳으로 vắng và 가사 cầu nguyện tại 거기서 đó. 기도하시더니 예수님 먼저 기도하셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã cầu nguyện trước ạ. 아침에 기도하고 전도하러 가셨어요. Buổi sáng sớm Ngài đã cầu nguyện rồi sau đó Ngài mới đi truyền giảng ạ. 정말 내 가족이 구원받길 원하십니까? Nếu như mọi người có thực sự mong muốn gia đình của mình nhận được sự cứu rỗi không ạ? 정말 내 친척, 친구, 지인들이 구원받길 원하십니까? Mọi người có thực sự mong muốn bà con, người thân và bạn bè của mình nhận được sự cứu rỗi không ạ? 기도하십시오. Vậy thì hãy cầu nguyện đi ạ. 간절히 기도하십시오. Hãy cầu nguyện khao khát đi ạ. 기도 먼저 하십시오. Hãy cầu nguyện trước đi ạ. 그럼 하나님께서 길을 열어주실 거예요. Thế thì Đức Trời Ngài sẽ mở đường ra cho ạ.
이스라엘 사람들은 7일 동안 묵묵히 여리고성 주위를 돌았습니다. Dân Israel họ đã đi vòng quanh thành Jericho trong vòng 7 ngày trong sự thầm lặng ạ. 또 그리고 여리고성이 무너질 때 중요한 게요. Và cái lúc mà thành Jericho sụp đổ xuống thì cái điều quan trọng ở đây là gì ạ? 끝까지 돌아야 돼요. Đó là phải đi vòng quanh đến cùng ạ. 전도할 때도요. 일단 끝까지 전도해야 돼요. Khi truyền giảng vậy chúng ta phải truyền giảng đến cùng ạ. 이스라엘 사람들이 여리고성 6바퀴 6일째까지 돌았을 때 눈에 보이는 그 어떤 변화도 없었습니다. 여리고성에. Lúc mà dân Israel đi vòng quanh thành Jericho 6 vòng, tức là 6 ngày đó, thì đã không thấy một cái dấu hiệu gì hết, không có một cái triệu chứng gì hết. 여리고성의 벽이 갈라지지도 않았고요. Và tường thành Jericho cũng không có bị nứt rẽ ra. 여리고성이 흔들리지도 Và 않았습니다. thành Jericho đó cũng không hề lung lay ạ. 여리고성이 무너질 거란 그 어떤 징조도 조짐도 없었습니다. Đã không có một cái dấu hiệu hay là cái triệu chứng nào cho thấy rằng thành Jericho đó sẽ sụp đổ. 그런데 7일째 7바퀴 도니까 무너졌어요. Nhưng mà khi đến lúc mà đi vòng quanh lần thứ 7 trong cái ngày thứ 7 đó thì thành Jericho mới sụp xuống ạ. 만약에 6일까지 돌고 안 되네? 하고 멈췄다면 여리고성은 무너지지 않았을 겁니다. Giả sử nếu như dân Israel chỉ đi vòng quanh đến 6 ngày và thấy rằng thành Jericho đó không có sụp xuống như vậy rồi dừng lại thì có lẽ thành Jericho đã không sụp xuống ạ. 전도는 끝까지 하는 겁니다. Việc truyền giảng là chúng ta phải truyền giảng đến cùng ạ. 내가 누굴 전도하는데 20년 동안 전도했지만 구원받지 못했다. Mình đã truyền giảng cho ai đó, mình đã truyền giảng cho người đó trong vòng 20 năm rồi nhưng mà người đó vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi. 그게 6바퀴 도는 걸 수도 있어요. Thì đó có thể là đang đi vòng quanh 6 vòng rồi đấy ạ. 한 바퀴 더 돌아야죠. Vậy thì phải đi thêm vòng quanh một vòng nữa ạ. 한 번 더 전해봐야죠. Phải truyền giảng thêm một lần nữa ạ. 내가 아무리 전도해도 그 사람이 변화가 없습니다. Cho dù mình có truyền giảng đến đâu chăng nữa nhưng mà người đó cũng không có cái sự thay đổi gì hết ạ. 여전히 강팍합니다. Người đó vẫn cứ cứng rắn như vậy ạ. 여전히 반대합니다. Vẫn phản đối mình như thế ạ. 그래도 한 번 더 전해야 돼요. Nhưng mà dù như vậy mình vẫn phải truyền giảng thêm lần nữa ạ. 그게 7바퀴 도는 거가 되는 거예요. Phải như vậy thì mới trở thành đi vòng đến lần thứ 7 đấy ạ. 순종했지만 순종의 결과를 당장 볼 수 있는 건 아니에요. Mặc dù đã vâng phục thế nhưng mà không phải là vâng phục một cái là sẽ thấy được cái kết quả luôn đâu ạ. 우리가 하나님 말씀에 순종했지만 그 결과를 바로 볼 수 있는 게 Mặc dù chúng ta vâng phục lời của Đức Trời nhưng mà không phải chúng ta sẽ thấy được luôn cái kết quả cho việc vâng phục lời của Chúa đâu ạ. 가뭄 때요 엘리야가 기도를 합니다. Vào cái lúc mà hạn hán thì Eli đã cầu nguyện ạ. 한 번 기도하고 Eli cầu nguyện một lần 자기 사환을 보내서 구름 있나 봐라 확인시키고요. thì sai đầy tớ của mình đi xem là có mây đen hay không. 구름이 안 보여요. Mà không thấy có mây gì hết ạ. 근데 한 번 더 기도합니다. Nhưng mà Eli lại cầu nguyện thêm một lần nữa ạ. 엘리야는 한 번 더 기도하고 Rồi lại cầu nguyện thêm lần nữa. 한 번 더 기도하고 Rồi Eli lại cầu nguyện thêm nữa. 7번째 기도하니까 Và khi mà Eli cầu nguyện đến lần thứ 7 ạ, 저기서 구름이 보이는 거예요. thì thấy là cái mây đen ở đằng kia đến ạ. 7번째 기도하니까요. Khi mà cầu nguyện đến lần thứ 7 đấy ạ. 기도도 끝까지, 전도도 끝까지 하는 거예요. Việc cầu nguyện cũng phải cầu nguyện đến cùng và truyền giảng cũng phải truyền giảng đến cùng ạ. 나만이 요단강에 들어갔습니다. Tướng quân Naaman thì đã đi xuống sông ạ. 네. 7번 몸을 물에 담그면 몸이 깨끗해진다고 했거든요. Vì lúc đó thì đã nói rằng phải ngâm mình xuống dưới sông Giô-đanh đó, sông Giô-đanh ạ. 네. Sông Giô-đanh đó 7 lần thì mới được sạch bệnh phong hổi ạ. 한 번, Một lần, 2번, 2 lần. 6번까지 해도요 피부는 그대로예요. Đến lần thứ 6 rồi da rẻ vẫn như vậy ạ. 나아질 기미가 없어요. Không thấy có cái dấu hiệu gì là được lành hết ạ. 근데 7번째 요단강에 물을 넣었다가 일어섰는데 아이살같이 됐습니다. Nhưng mà khi mà nhúng mình xuống dưới sông Giô-đanh đến lần thứ 7 rồi lên như thế vậy thì người thì da đã sạch bong ạ. 나만이요 6번까지 하고 안 되네 하고 포기했으면 문둥병 못 나왔어요. Nếu như Naaman lúc đó chỉ có nhúng mình xuống 6 lần như vậy rồi thấy là không có lành như thế rồi từ bỏ không làm nữa thì có lẽ là ông đã không hết bệnh phòng hổi ạ. 이스라엘 사람들이 여리고성을 7일째까지 다 돌았을 때 성이 무너졌습니다. Dân Israel họ đã đi vòng quanh, lúc mà họ đi vòng quanh thành Jericho đến lần thứ 7 của ngày thứ 7 như vậy thì thành Jericho mới sụp đổ xuống ạ. 전도하는 중에 낙심하지 마셔요. Trong lúc truyền giảng mọi người đừng có nản lòng ạ. 포기하지도 마셔요. Rồi cũng đừng từ bỏ ạ. 그게 6바퀴까지 도는 걸 수 있거든요. Bởi vì có thể là cái khoảnh khắc đó là cái lúc mà mình đã đi vòng quanh đến vòng thứ 6 rồi ạ. 한 번 더 해보셔요. Hãy thử làm thêm lần nữa đi ạ. 한 번 더. Thêm lần nữa. 주님이 도와주십니다. Bởi vì Chúa sẽ giúp đỡ cho. 그리고 또 우리가 이 전도할 때 좀 조심해야 되는 게 Rồi trong lúc mà truyền giảng thì có điều mà chúng ta cũng cần phải cẩn trọng ạ. Chú ý ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ.
Sách Giô-xê đoạn 6 câu 10. 여리고 고성 승리 비결 중에 또 하나죠. 10절. Một trong những cái bí quyết cho việc thắng trận trong thành Giê-ri-cô 같이 읽겠습니다. 10절이요. câu 10 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 여호수아 Nhưng- 6장 10절. 여호수아가 Nhưng Giô-xê đã 백성에게 truyền lệnh 명하여 cho dân 가로되 chúng rằng 너희는 anh em 외치지 đừng la lớn, 말며 đừng 너희 để ai 음성을 nghe tiếng 들리지 mình, 말며 cũng đừng nói 너희 một 입에서 lời nào 아무 cho 말도 đến 내지 ngày ta 말라. bảo 그리하다가 hãy cho 내가 họ, 너희에게 thì 명하여 anh 외치라 em hãy 하는 날에 sẽ 외칠지니라 gieo 하고 lớn lên. 외치지 말고 음성을 들리지 말아라. 아무 말도 하지 말아라. Đừng la lớn, đừng để ai nghe tiếng mình ạ. 그 여리고성을 돌 때는요. 아무 말도 하지 말아라 하신 거예요. Lúc mà đi vòng quanh thành Giê-ri-cô thì Chúa đã nói rằng đừng có nói một lời gì hết ạ. 불평하지 말라는 겁니다. Lời đó có nghĩa là đừng có bất mãn bất bình, 원망하지 말라는 겁니다. đừng có oán trách ạ. 순종하는 중에는 원망하지 말고 불평하지 말라고 하시는 거예요. Trong lúc đang vâng phục ạ thì đừng có oán trách, đừng có bất mãn bất bình ạ. 불평은요. 불신에서 나옵니다. Sự bất bình đó, bất mãn đó là đến từ sự bất tín đấy ạ. 원망도 불신에서 나와요. Và sự oán trách cũng đến từ sự bất tín ạ. 내가 주님의 뜻을 행하고 있다면 Nếu như mình đang làm theo ý muốn của Chúa 주님을 신뢰하고 계속 하면 되는 거예요. thì mình cứ chỉ cần tin cậy vào Chúa và tiếp tục làm là được ạ. 저 자매님 어머님은 금방 구원 받으시는데 우리 어머니는 왜 못 받으시는 거야? Mẹ của người chị em kia nhận được sự cứu rỗi sớm nhanh như thế vậy, nhưng mà tại sao mẹ của mình mãi chưa nhận được sự cứu rỗi? 그럴 필요 없습니다. Không cần phải so sánh như vậy. 각자 때가 다르거든요. Bởi vì thời điểm của từng người, kỳ của từng người là khác nhau ạ. 하나님의 때가 있잖아요. Chẳng phải là có kỳ của Đức Chúa Trời hay 그 sao? 때를 모르니까 우리가 계속 전도하는 겁니다. Bởi vì chúng ta không biết kỳ của Đức Chúa Trời là khi nào nên chúng ta mới liên tục truyền giảng ạ. 그런데 때와 기한은 하나님께 있는 거예요. Nhưng mà định kỳ và thời điểm của nó là ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 순종하는 중에 불평하고 원망하는 것은 그건 순종이 아니에요. Việc mà bất mãn rồi bất bình oán trách trong khi đang vâng phục ạ thì đó không phải là vâng phục đâu ạ. 순종은 Sự vâng phục là gì ạ? 늘 하나님을 신뢰하는 가운데 Đó là trong lúc luôn luôn tin cậy Đức Chúa Trời 그냥 하는 거예요. rồi cứ thực hiện như thế vậy ạ. 그게 올바른 순종이에요. Đấy mới là sự vâng phục đúng đắn ạ. 우리가 전도할 때도 그렇습니다. Khi chúng ta đi truyền giảng cũng giống như thế thôi ạ. 그 사람이 반대한다 그래서 화낼 필요도 없고요. Cũng không cần phải tức giận bởi vì người đó phản đối ạ. 속상할 필요도 없습니다. Tôi cũng không cần phải đau lòng tổn thương làm gì ạ. 속상하면 주님께 기도드리면 되죠. Nếu như mà cảm thấy đau lòng thì chỉ cần cầu nguyện với Chúa là được ạ. 묵묵히 하는 겁니다. Cứ làm một cách thầm lặng thôi ạ. 그리고 여리고성의 승리 비결 중에 또 하나는요. 다 함께입니다. Và một trong những cái bí quyết thắng lợi thành Giê-ri-cô đó là tất cả cùng làm ạ. 같이 하는 거예요. Cùng làm ạ. 전도는 같이 하는 겁니다. Việc truyền giảng cũng là cùng truyền giảng. 전도는 교회가 하는 거예요. Truyền giảng là hội thánh truyền giảng ạ. 몇 명의 개인이 아니라 Chứ không phải là một vài cá nhân nào đó 다 같이 하는 거예요. mà tất cả cùng nhau làm. 그래야 하나님 능력을 볼 수 있어요. Phải như vậy thì mới thấy được quyền năng của Đức Chúa Trời ạ. 다 같이 할 때요. Tất cả phải cùng nhau làm ạ. 5절에 Câu 5 ạ. 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너에게 들릴 때에는 백성은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라. Khi những thầy tế lễ thổi một hồi kèn dài và khi các con vừa nghe tiếng kèn thì tất cả dân chúng phải la lớn lên ạ. 다라고 했습니다. Ở đây có nói là tất cả. 그러면 그 성벽이 무너져 내리리니. Tất cả dân chúng phải la lớn lên thì tường thành mới sẽ sụp đổ xuống ạ. 그러니까 백성이 다 큰 소리로 외쳐 불러야 성벽이 무너져 내리는 거예요. Tức là tất cả dân chúng phải la lớn lên thì tường thành Giê-ri-cô mới sụp xuống ạ. 20절에 Câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 20 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 이에 dân chúng la 백성은 lên 외치고 những thầy tế 제사장들은 lễ thổi 나팔을 kèn. 불매 Vừa khi dân chúng 백성이 nghe tiếng 나팔 kèn thì 소리를 gieo họ 듣는 vang dội 동시에 và tường 크게 thành liền 소리를 đổ sập. 외치니 Dân chúng trèo lên 성벽이 무너져 thành, mỗi 내린지라 người tiến thẳng 백성이 tới 각기 phía trước 앞으로 và chiếm lấy 나아가 thành. 성에 들어가서 그 성을 취하고 성벽이 무너져 내리는 그 장면을 묘사할 때에 이 절에 백성이란 단어가 계속 나와요. Lúc mà miêu tả thành Giê-ri-cô đó bị sụp đổ như thế nào thì trước đó có nói về dân chúng ạ, liên tục xuất hiện cái từ dân chúng ạ. 근데 이 다음에 아이성과 전투할 때는 백성 전체가 참여하지 않았어요. Nhưng mà trong cái cuộc chiến với thành Ai thì toàn thể dân chúng không tham gia. 일부만 갔습니다. Chỉ có một phần đi chiến tranh thôi ạ. 그 아이성은 작은 성이었어요. 인구가 12,000밖에 안 됐습니다. Thành Ai đó là một cái thành nhỏ và dân số ở trong thành đó chỉ khoảng 12.000 người thôi ạ. 유대인들은 인구가 한 200만 명 되잖아요. Nhưng mà dân số của dân Israel là khoảng 2 triệu người mà đúng không ạ? 얕잡아 봤어요. Nhưng họ đã kiểu xem thường à. 전부가 가지 않고 일부가 가서 졌습니다.
Thế nên là một phần, chỉ có một phần đi thôi, không tất cả không có đi. Thế nên đã bị thua trận trong trận chiến thành Ahi ạ. 우리가요, 한 사람의 영혼이 와도 정말 우리가 잘 대접해야 됩니다. Và chúng ta cũng vậy, cho dù là có một linh hồn mới đến tham gia đi chăng nữa thì tất cả chúng ta cũng phải đối xử thật tốt ạ. 아이성이라고 방심하면 안 되는 거잖아요. Chứ chúng ta không được coi một linh hồn đó chỉ giống như là cái thành Ahi nhỏ kia thôi ạ. 한 명의 영혼이 와도 귀한 영혼이에요. Dù là một linh hồn đến đi chăng nữa thì đó cũng là linh hồn quý giá. 그 한 명의 영혼에 우리가 마음을 쏟고 소중히 대할 때 주님이 많은 영혼을 보내주실 거예요. Khi mà chúng ta coi cái linh hồn đó là quý giá, chúng ta dốc đổ hết rồi quan tâm và chăm sóc cho linh hồn đó như thế vậy thì Chúa sẽ ban nhiều linh hồn nữa hơn cho chúng ta. 한 사람이라는 찬양 좋아하실 겁니다. Có lẽ là mọi người thích cái bài thánh ca một người ạ. 나라는 사람, 나 한 사람을 위해서 주님이 오셨구나. Chúa đã đến bởi vì một người, chỉ bởi một người như mình ạ. 주님 나를 그렇게 사랑하시는구나. Hóa ra Chúa yêu thương mình đến mức như thế vậy ạ. 그렇다면 우리도 그 마음으로 한 영혼을 대하는 거예요. Nếu vậy thì chúng ta cũng cần phải đem theo cái tấm lòng như thế mà đối xử với linh hồn ạ. 한 영혼이 와도요, 우리 다 같이 환영하고 사랑해줘야 합니다. Dù một linh hồn đến đi chăng nữa thì tất cả chúng ta cũng đều phải cùng nhau hoan nghênh và chăm sóc cho linh 함께하는 hồn. 거예요. Phải làm cùng nhau ạ. 영적 전투는 함께하는 겁니다. Cái cuộc chiến về mặt thuộc linh là phải làm cùng nhau ạ. 이제 아이성 전투에서 패배하고 그 다음에 이제 승리를 하는데요. Sau khi mà thất trận trong cuộc chiến thành Ahi rồi thì sau đó mới thắng lợi ạ. 성경 읽어보면 함께 다 같이가 너무나 많이 반복돼 있어요. Thì khi mà thầy đọc sách Kinh Thánh thì sau đó thì thấy là những cái từ là cùng, tất cả xuất hiện liên tục ạ. 하나님이 우리에게 알려주시는 거예요. Đó là cái điều mà Đức Chúa cho chúng ta biết ạ. 영적 전투는 함께하는 거야. Trong cuộc chiến thuộc linh thì phải làm cùng nhau ạ. 너희가 함께하면 내가 함께 해줄게. Nếu như các con ở cùng với nhau, thực hiện cùng với nhau như vậy thì ta sẽ ở cùng với các con ạ. 여호수아 8장. Sách Giô-suê đoạn 8 ạ. 여기는 이제 아이성 전투 패배 이후에 승리하는 장면이에요. Đây là cái cảnh thắng lợi thành Ahi sau khi mà đã bị thất trận ở thành Ahi ạ. 1절에 Đoạn 8 câu 1 ạ. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 두려워 말라 놀라지 말라 군사를 다 거느리고 일어나 아이로 올라가라. 답니다. Sau đó Đức Giê-hô-va phán với Giô-suê, đừng sợ, cũng đừng nản chí, hãy đem tất cả chiến sĩ đi theo con. Đem tất cả. 4절에 Câu 4 ạ. 뒷부분에 보면요. 다 스스로 예비하라. Phía cuối câu 4 ạ, tất cả hãy sẵn sàng chiến đấu ạ. 5절입니다. Rồi câu 5 ạ. 나와 나를 쫓는 모든 백성은 다 성읍으로 가까이 가리니. Còn tôi và tất cả những người cùng đi với tôi sẽ tiến đến gần thành. 11절. Câu 11 ạ. 그를 쫓은 군사가 다 올라가서. Tất cả các chiến sĩ theo ông cùng đi lên ạ. 15절입니다. Rồi câu 15 ạ. 여호수아와 온 이스라엘이. Giô-suê và cả Israel ạ. 21절. Câu 21 ạ. 여호수아와 온 이스라엘이. Giô-suê và cả Israel ạ. 24절. Câu 24 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 이스라엘이 자기를 광야로 따르던 아이 모든 거민을 들에서 죽이되 그들을 다 칼날에 엎드려지게 하여 진멸하기를 마치고 온 이스라엘이 아이로 돌아와서 칼날로 죽이매. 온 이스라엘입니다. Giết những kẻ còn lại, toàn dân Israel ạ. 영적 전투는 함께하는 거예요. Trong cuộc chiến thuộc linh thì phải thực hiện cùng nhau ạ. 집회가 있으면요, 그걸 가장 중요하게 생각하고 함께 해야 됩니다. Khi mà có hội thảo kinh thánh thì phải coi hội thảo kinh thánh là quan trọng nhất, phải và cùng nhau làm. 한 사람이 구원받는 게 하나님의 소원인데요. Việc một người nhận được sự cứu rỗi đó là ước muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그 일에 내가 함께한다는 게 하나님을 사랑한다는 뜻 아니겠어요? Và việc mà mình tham gia vào cái công việc đó thì đó chẳng phải là cái bằng chứng cho thấy rằng mình yêu mến Chúa hay sao ạ? 그게 내가 하나님을 경외한다는 거 아니겠습니까? Và đó chẳng phải là bằng chứng cho thấy rằng mình kính sợ Chúa hay sao ạ? 하나님이 가장 귀하게 여기시는 일인데요. Bởi vì cái việc truyền giảng đó là cái việc mà Đức Chúa Trời coi là quan trọng nhất mà. 정말 안타깝게도 어떤 분들이 이런 말씀하셔요. 나 그거 다 알아. Và có một cái điều thực sự đáng tiếc đó là có ai đó thì nói rằng nội dung của hội thảo kinh thánh mình biết hết rồi. 이미 많이 들어봐서 다 알아. Mình nghe nhiều rồi nên là mình biết hết rồi. 죄송한데 그 말은 구원 안 받은 사람들의 단골 멘트예요. Thầy xin lỗi nhưng mà cái câu nói như thế vậy đó là cái câu nói quen thuộc của những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 나 다 알아. Tôi biết hết rồi. 하나님 사랑이 우리에게 그렇게 진부합니까? Cái tình yêu thương của Đức chìm hay là 하나님의 사랑이 얼마나 커요? 얼마나 감사합니까? tình yêu thương của Đức Trời là to lớn và đáng cảm tạ biết bao nhiêu ạ. 들을 때마다 은혜가 되지 않습니까? Chẳng phải là mỗi khi nghe đến tình yêu thương đó thì chúng ta đều cảm động và cảm tạ hay sao? 들을 때마다 감사가 되잖아요.
Chẳng phải là mỗi khi nghe chúng ta đều cảm tạ hay sao ạ? 십자가의 사랑이요. Tình yêu thương của thập tự giá. 평생에 듣던 말씀, 평생에 듣던 말씀, 주 예수 크신 사랑 또 들려주시오. Lời đã từng nghe cả đời, lời đã từng nghe cả đời. Nguyện xin Chúa hãy cho con nghe lại về tình yêu thương to lớn của Chúa Giêsu ạ. 들을 때마다 감사하잖아요. Tức là mỗi khi nghe đều cảm tạ mà đúng không ạ? 들을 때마다 새롭지 않습니까? Chẳng phải là mỗi khi nghe về tình yêu thương của Chúa thì lại thấy mới hay sao ạ? 집회는요, 우리가 함께 해야 되는 거예요. Hội thảo Kinh Thánh là tất cả chúng ta phải cùng nhau ạ. 함께입니다. Phải cùng nhau ạ. 함께 할 때 주님이 함께 하셔요. Khi mà chúng ta ở cùng nhau như thế vậy thì Chúa mới ở cùng ạ. 그리고 Và 이제 아이성 패배의 원인이 뭐였냐면 죄였습니다. và cái nguyên nhân của sự thất trận thành A-hi là gì ạ? Đó là do tội lỗi ạ. 하나님께서 여리고성을 정복한 이후에는 그 성의 물건을 취하지 말라고 하셨거든요. Sau khi mà chiếm được thành Jericho rồi thì Đức Chúa Trời đã phán với dân Israel rằng đừng có lấy đồ của thành Jericho đó ạ. 그런데 아간이 시날산 외투를 보고 탐내서 취했습니다. Thế nhưng mà Akan đã thấy cái áo khoác mà vàng đó và còn nảy sinh lòng tham, thế nên là đã giấu nó đi ạ. 결국 그 죄 때문에 아이성에서 패배한 거예요. Và cuối cùng thì bởi cái tội lỗi đó mà đã thất trận trong cuộc chiến với thành A-hi đấy ạ. 그런데 놀라운 게 Nhưng mà cái điều đáng kinh ngạc ở đây ạ, 아간이 죄를 지었는데 하나님께서는 이스라엘이 죄를 지었다라고 하십니다. đó là mặc dù chỉ có Akan phạm tội thôi, thế nhưng Đức Chúa Trời lại nói rằng cả dân Israel đã phạm tội ạ. 7장 1절. Chúng ta mở sách đoạn 7. 여호수아 7장 1절입니다. Đoạn 7 câu 1 ạ. 이스라엘 자손들이 바친 물건을 인하여 범죄하였으니. Nhưng dân Israel đã phạm tội bất trung về các vật đáng bị diệt. 11절에 Câu 11 ạ. 이스라엘이 범죄하여. Israel đã phạm tội ạ. 이스라엘이 범죄했다. 하나님 말씀하시는 거예요. 이스라엘이 범죄했다. Đức Chúa Trời đã nói rằng Israel đã phạm tội ạ. 왜 이렇게 말씀하셨을까요? Tại sao Chúa đã nói như thế vậy ạ? 이스라엘은 공동체입니다. Bởi vì Israel là một thể cộng đồng, tập thể ạ. 마찬가지로 Và 우리 cũng giống như vậy 교회는 ạ. 한 몸이에요. Và hội thánh của chúng ta cũng là một thân thể ạ. 운명 공동체예요. Là một thể cùng vận mệnh ạ. 우리 각자는 교회의 구성원이에요. Và từng người chúng ta đó là một thành viên cấu thành nên hội thánh ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그러니까 내가 나에게 죄가 있으면 하나님 보실 때 교회에 죄가 있는 거예요. Thế nên nếu như bản thân cá nhân mình có tội lỗi thì dưới cái nhìn của Đức Chúa Trời đó là cả hội thánh mình có tội lỗi đấy ạ. 하나님은 죄가 없는 곳에 역사하십니다. Mà Đức Chúa Trời chỉ làm việc của Ngài ở nơi không có tội lỗi mà thôi ạ. 그러니까 내가 가지고 있는 죄가 있고 죄를 버리지 않으면 하나님께서 우리 교회와 역사하지 않으시는 거예요. Thế nên nếu như bản thân mình có tội lỗi và mình cứ mang theo cái tội lỗi đó thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ không làm việc của Ngài ở trong hội thánh của chúng ta 전도가 안 됩니다. và không truyền giảng được ạ. 나의 죄 때문에. Bởi vì tội lỗi của mình đấy ạ. 적은 외부에 있는 게 아니라 내부에 있어요. Kẻ thù ở đây không phải là ở bên ngoài nữa mà là ở bên trong mình đấy ạ. 그러니까 성결이 없으면 하나님께서 역사하실 수 없습니다. Nếu như không có sự thánh khiết, thánh hóa thì không có công việc của Đức Chúa Trời ạ. 우리는 성결해져야 돼요. Chúng ta phải trở nên thánh hóa. 근데 희망적인 소식은 Nhưng mà có một cái tin tức đem lại hy vọng chúng ta. 하나님께서 아간이 죄진 이후에 다시 함께 하셨다는 거예요. Sau khi mà đã loại bỏ Akan ạ, 네. thì Đức Chúa Trời lại ở cùng với dân Israel ạ. 그러니까 우리 한 사람 한 사람이 진짜 중요해요. Thế là từng người một cho chúng ta thực sự rất quan trọng ạ. 공장에 클린 룸 시스템이 있습니다. Ở nhà máy thì sẽ có hệ thống phòng làm sạch ạ. 거기 먼지가 들어가면 안 돼요. Và trong cái phòng đó nếu mà có bụi vào thì không được ạ. 거기 들어갈 때는 모자 써야 되고요. Để đi vào cái phòng làm sạch đó thì phải đội mũ ạ. 옷을 입어야 Và 됩니다. phải mặc áo khoác vào ạ. 그리고 공기로 이렇게 샤워를 해야 돼요. 확 바람이 나와요. Và phải tắm qua gió nữa ạ, tức là sẽ có gió thổi qua. 그리고 나서 그 클린 룸으로 들어가는 거예요. Rồi sau đó thì mới đi vào bên trong phòng làm sạch ạ. 왜냐하면 부품에 먼지가 들어가면 안 되거든요. Bởi vì nếu như mà bụi mà vào trong sản phẩm thì không được ạ. 부품에 먼지 들어가면 제품으로서 역할을 못 합니다. Bởi vì nếu như mà cái bộ phận cốt lõi mà nó bị sai như vậy thì nó sẽ không thể làm tròn, không thể mà hoạt động được theo đúng cái chức năng của sản phẩm ạ. 우리 형제자매들 한 분 한 분이 교회의 핵심 부품과 같아요. Thì là từng các anh chị em của chúng ta giống như là một cái bộ phận cốt lõi của hội thánh vậy ạ.
그러니까 죄가 있으면요 교회의 진행은 멈춥니다. Thế nên nếu như mình mà có tội lỗi ấy, thì công việc của hội thánh sẽ bị dừng lại. 미리암이 모세를 비난했습니다. Miriam thì đã chỉ trích Môi-se. 그때 진이 진행을 못했어요. 멈췄어요. Và lúc đó thì cái sự tiến quân của dân Israel đã không thể bước tiếp được, đã bị dừng lại. 내 안에 아간을 제거해야 됩니다. Mình phải loại bỏ Akan ở bên trong mình ạ. 근데 참 아간도 안타까워요. Và Akan thì nhìn vào Akan cũng thấy đáng tiếc ạ. 아간이 죄를 지었잖아요. Akan đã phạm tội đúng không ạ? 자, 그런데 여리고성이 무너진 이후에 이스라엘 사람들의 그 분위기, 그 당시 분위기가 어땠을까요? Và sau khi mà thành Jericho đã bị sụp đổ và dân Israel đã chiến thắng như thế, thì cái bầu không khí của những người dân Israel lúc đó thì như thế nào ạ? 감사가 넘쳤을 겁니다. Có lẽ là tràn đầy sự cảm tạ đúng không ạ? 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 평강이 넘쳤을 겁니다. Có lẽ là cũng tràn đầy cái sự bình an. 야, 하나님이 우리와 함께 하셨다. Thực sự Đức Chúa Trời đã ở cùng với chúng ta. 근데 그 중에 Nhưng mà ở trong những người dân Israel đó 감사하지 못하고 평강 없는 사람이 한 사람 있어요. mà có một người không thể cảm tạ và cũng không có sự bình an ạ. 아간이에요. Đó là Akan ạ. 남들 즐거워할 때 혼자 즐거워하지 못해요. Những người khác thì đang vui vẻ như thế vậy, nhưng mà một mình bản thân thì lại không thể vui được ạ. 죄 지은 게 있잖아요. Bởi vì đã phạm tội ạ. 겉으로 좋아했을 수 있겠죠. Có thể là bề ngoài thì giả vờ vui vẻ, 속으로는요. nhưng bên trong thì sao ạ? 양심의 가책이 늘 있었을 거예요. Có lẽ là sẽ cảm thấy tự trách bản thân mình ạ. Tự 죄가 trách 그런 lương tâm. 겁니다. Tội lỗi là như thế vậy đấy ạ. 죄가 있으면 감사할 수 없고 죄가 있으면 평강을 누릴 수 Nếu 없어요. như có tội lỗi thì không thể cảm tạ được, và nếu như có tội lỗi thì không thể hưởng được sự bình an ạ. 내가 구원받은 거 얼마나 감사한 일입니까? Việc mình đã nhận được sự cứu rỗi là một cái việc đáng để cảm tạ với bao nhiêu. 내가 하나님의 자녀가 되었다는 거 얼마나 감사한 일이에요. Việc mình đã trở thành con cái của Đức Trời đó là điều đáng để cảm tạ biết bao nhiêu ạ. 내가 천국에 간다라는 거 얼마나 감사한 일입니까? Rồi việc mà bản thân mình được đi lên thiên đàng đó là một điều đáng để cảm tạ. 내가 biết bao nhiêu ạ. 하나님께서 역사하시는 교회 안에 이렇게 있다라는 게 얼마나 감사한 Và 일입니까? việc bản thân mình lại đang được ở trong hội thánh là nơi mà Đức Trời đang làm việc như thế vậy, đó là một điều đáng để cảm tạ biết bao ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 아간은 감사하지 못했어요. Nhưng mà Akan đã không thể cảm tạ, 늘 불안했어요. luôn luôn bất an ạ, 죄가 있었거든요. bởi vì có tội lỗi ạ. 죄가 그렇습니다. Tội lỗi là như thế vậy đấy ạ. 내가 주님으로 인한 기쁨이 없다면, 감사가 식었다면 내 안에 아간이 있나 보셔요. Nếu như mình không có cái niềm vui ở nơi Đức Chúa Trời, và nếu như trong lòng mình không có cái sự cảm tạ như thế vậy, thì mình phải xem trong mình đang có Akan hay không ạ. 내 안에 아간을 제거하기 전까지는 기쁨도 감사도 평강도 없습니다. Trước khi mình loại bỏ được Akan khỏi mình thì bên trong mình sẽ không có được sự cảm tạ, không có được niềm vui và cũng không có sự bình an. 그리고 아간의 정말 큰 죄는 뭐였냐면요, 회개하지 않았어요. Và cái tội lớn nhất của Akan đó là gì ạ? Đó là không ăn năn ạ. 하나님은 아간이 범죄한 거 아셨습니다. Đức Trời Ngài đã biết cái sự phạm tội của Akan rồi. 근데 하나님께서 여호수아에게 아간을 죽여라 하지 않으셨어요. Nhưng mà 누가 안 돼요? 여호수아에게. Nhưng mà Đức Trời đã không có phán với Giô-suê rằng hãy giết chết Akan đó đi ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 제비 뽑았습니다. Mà Đức Trời đã bảo với Giô-suê rằng hãy bốc thăm ạ. 아간은 네 번째 제비 뽑기에 뽑혔어요. Đến cái lần bốc thăm lần thứ tư thì Akan mới bị bốc ra. 실제로 아간은 네 번 뽑힌 거예요. Trên thực tế là Akan đã bị bốc ra 4 lần đấy ạ. 자, 이제 제비 뽑기를 해서 죄 지은 사람을, 하나님께서 죄 지은 사람을 이제 알려주시는 거예요. 다 모였습니다, 이스라엘 백성들. Tất cả dân chúng Israel đều tụ tập lại như thế vậy, và Đức Trời mở cái cuộc bốc thăm đó để bốc ra cái người đã phạm tội ạ. 아간은 유다 지파였어요. 유다 지파가 뽑혔습니다. Akan thì thuộc bộ tộc Juda, thế nên là bộ tộc Juda đã bị bốc ra. 그때 사실 아간은 뽑힌 거예요. Sự thật là lúc đó là đã bốc Akan đấy ạ. 남들은 몰라도 자기는 알 거 아니에요. Dù người khác không biết nhưng mà chính bản thân Akan đã biết điều đó mà, đúng 그때 không ạ? 유다 자손만 나왔습니다. Rồi lúc đó là chỉ có mỗi những người trong bộ tộc Juda bước ra phía trước ạ. 그때 세라 족속이 또 뽑혔어요. Rồi lúc đó thì bộ tộc Serach đã bị bốc ra. 근데 그때 사실 아간도 뽑힌 거예요. Mà sự thật thì lúc đó cũng là Akan đã bị bốc ra đấy ạ. 네 번째 아간이 뽑혔거든요. Đến lần thứ tư thì đã bốc ra Akan ạ. 만약에 아간이 그 전에 죄를 자백했다면 Giả sử nếu như trước đó Akan ăn năn về tội lỗi của mình và xưng tội về tội lỗi của mình, 저는 아간이 죽지 않았을 거라고 생각합니다. thì thầy nghĩ rằng có lẽ Akan sẽ không bị giết chết ạ. 하나님은 회개하는 사람을 결코
외면하지 않으시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài tuyệt đối sẽ không có ngoảnh mặt làm ngơ với người ăn năn ạ. 예수님께서 십자가 달리셨을 때 Lúc mà Đức Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá, 두 강도가 처음에 둘 다 욕했죠, 예수님을. cả hai tên tội phạm ban đầu đều chửi rủa Đức Chúa Giêsu ạ. 마지막에 한 강도가 회개하고 예수님께 부탁을 했을 때, 기도했을 때 예수님이 받아주셨거든요. Nhưng mà vào lúc cuối cùng khi có một tên tội phạm ăn năn và cầu xin và nhờ Đức Chúa Giêsu như thế vậy thì Ngài đã chấp nhận ạ. 그 하나님이라면 저는 아간이 자백했을 때 결코 죽이지 않으셨을 거라고 생각합니다. Đức Chúa Trời là đấng như thế vậy thì thầy nghĩ rằng nếu như mà Agan ăn năn thì có lẽ là Agan đã không bị giết chết ạ. 주님은 우리에게 늘 회개할 수 있는 기회를 주셔요. Chúa thì luôn ban cho chúng ta có cái cơ hội để ăn năn ạ. 다른 사람은 다 몰라도 Cho dù tất cả những người khác không biết đi chăng nữa, 말씀을 통해서, nhưng mà thông qua lời của Chúa, 교제를 통해서, thông qua sự thông công ạ, 어떤 일들을 통해서 hay là thông qua việc nào đó 내 죄를 일깨워 주십니다. thì Chúa đánh thức cái tội lỗi ở bên trong mình ạ. 이유는요? Lý do là gì ạ? 버리라고요. Để cho mình bỏ đi tội lỗi đó ạ. 회개하라고요. Để cho mình ăn năn ạ. 기회를 주시는 거예요. Đấy là Chúa ban cho cơ hội đấy ạ. 그래야 하나님이 나와 함께 하시고 우리와 함께 하시거든요. Và như vậy thì Chúa mới ở cùng với mình và ở cùng với chúng ta. 우리가 회개할 때까지 기다리시는 그 하나님의 기다림을 외면하지 마십시오. Nên là mong chúng ta đừng có làm ngơ với cái sự chờ đợi của Chúa, là đấng đang chờ đợi chúng ta ăn năn ạ. 어쨌든 주님은 거룩하신 분입니다. Nói chung là Chúa là đấng thánh khiết, thánh hóa. 거룩한 무리, 교회는 거룩한 무리지 않습니까? Và chẳng phải hội thánh là một hội nhóm thánh hóa, thánh khiết hay sao ạ? 이 말씀은 우리가 죄가 전혀 없다라는 게 아니고요. 죄를 지을 수 있지만 바로바로 뉘우치고 회개하고 버려야 된다는 말씀이에요. Cái lời này không phải đem theo ý nghĩa là trong chúng ta hoàn toàn không có tội lỗi, mà lời này có ý nghĩa là cho dù chúng ta có tội lỗi chăng nữa thì chúng ta cũng hãy hối lỗi về tội lỗi đó, ăn năn và loại bỏ nó đi ạ. 이스라엘의 아간을 제거했을 때 하나님은 다시 그들과 함께 하셨습니다. Khi mà dân Israel loại bỏ Akan đi như vậy thì Đức Trời lại ở cùng với dân Israel ạ. 우리도 그래요. Chúng ta cũng như thế ạ. 우리 안에 아간이 제거돼야 다시 하나님께서 우리에게 기쁨과 감사와 평강을 주시고 동행해 주십니다. Chúng ta phải loại bỏ Akan ở bên trong chúng ta như thế vậy thì Đức Trời mới lại ở cùng với chúng ta và chúng ta mới có thể hưởng thụ lại cái niềm vui và sự bình an ạ. 결국 여리고성은 무너졌습니다. Cuối cùng thì thành Jericho đã bị sụp xuống ạ. 자, 그런데 라합이라는 사람이 있었어요. Nhưng mà lúc đó thì đã có một người tên là Ahab ạ. 여리고성에 살던 사람입니다. Ahab. 라합. Rahab thì sống ở thành Jericho ạ. 그는 하나님을 믿는 사람이었어요. Tín nữ Rahab thì là một người tin vào Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이스라엘 사람 두 사람이 정탐을 왔을 때 자기 목숨을 걸고 숨겨졌습니다. Thế là khi mà quân trinh thám của Israel qua Jericho để trinh thám như vậy thì Rahab đã che giấu giúp cho ạ. 그때 정탐꾼들이 라합에게 약속을 합니다. Và lúc đó thì quân trinh thám của Israel đã hứa với Rahab rằng 너희 집에 붉은 줄을 매달아라. hãy treo một cái sợi vải điều ở trước cửa nhà của cô. 나중에 우리가 여리고성을 정복할 때 붉은 줄이 매어 있는 너희 집에 있는 사람은 안전할 거야. Sau này khi chúng tôi xâm chiếm thành Jericho này thì nhà của cô mà treo cái sợi vải điều như vậy thì tất cả những người nào mà ở trong nhà của cô đều sẽ được an toàn. 여리고성이 무너질 때 성벽에 있던 라합의 집은 무너지지 않았어요. Lúc mà thành Jericho bị sụp xuống như vậy thì nhà của Rahab đã không bị sụp ạ. 그리고 그 집에 있던 사람들이 다 살았습니다. Và tất cả những người ở trong nhà của Rahab đều đã sống sót ạ. 자, 그런데 이제 그 라합을 구하러 갈 때 누가 구하러 가냐면요. Nhưng mà lúc mà đi cứu Rahab thì ai đã đi cứu Rahab ạ? 여호수아 6장 Sách Giô-suê đoạn 6 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. 여호수아가 그 땅을 정탐한 두 사람에게 이르되 그 기생의 집에 들어가서 너희가 그 여인에게 맹세한 대로 그와 그에게 속한 모든 것을 이끌어내라 하매. Bấy giờ Giô-suê bảo hai người đã đi do thám sứ rằng hãy vào nhà kỹ nữ đem cô ấy và mọi người thuộc về cô ra khỏi nhà như anh em đã thề với cô. 23절 같이 Câu 읽겠습니다. 23 chúng ta cùng đọc ạ. Vậy hai 정탐한 thanh niên đã 소년들이 đi do thám 들어가서 sứ bước vào nhà, 라합과 그 đem 부모와 ra 그 형제와 cha mẹ, 그에게 anh 속한 em 모든 cô 것을 và mọi vật gì 이끌어내고 thuộc 또 về 그 cô ra 친족도 다 khỏi nhà, và 이끌어내어 đem cả gia 그들을 quyến 이스라엘 cô 진 ra và để ở 밖에 bên 두고. ngoài trại quân Israel ạ. 정탐한 소년들이 라합을 구하러 갔어요. Hai thanh niên đã đi do thám sứ thì đã cứu Rahab ạ. 여호수아는 정말 지혜로웠던 것 같아요.
Giô-xê thực sự là một người khôn ngoan ạ. 라합을 구하러 갈 때 다른 사람이 아니라 정탐했던 그 두 사람을 보냈습니다. Lúc mà đi giải cứu nhà của Rahab như vậy thì Giô-xê đã không sai người khác mà đã sai hai cái người đã đi do thám xứ đó ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 정탐꾼들은 은혜를 입었거든요. Bởi vì những người do thám xứ đó đã nhận được ơn từ Rahab mà, đúng không ạ? 라합 때문에 살았거든요. Bởi vì nhờ Rahab giúp đỡ như vậy mà họ mới được sống sót ạ. 은혜를 입었기 때문에 Bởi vì đã được mang ơn như vậy rồi. 이 두 사람이 그 누구보다 적극적으로 라합을 구할 수 있는 거예요. Thế nên là hai thanh niên này sẽ có thể giải cứu Rahab cùng gia đình của cô tích cực hơn hết so với những người khác ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 어머니를 나보다 더 적극적으로 전도해 줄 수 있는 사람은 없습니다. Không có ai có thể truyền giảng cho mẹ của mình tích cực hơn mình được ạ. 내 가족을 나보다 더 적극적으로 전도해 줄 사람은 없어요. Và mà không có ai có thể truyền giảng cho gia đình của mình tích cực hơn mình được ạ. 교회에 전도를 좀 부탁하는 경우가 있습니다. Trong hội thánh thì có cái trường hợp mà nhờ vào hội thánh cầu nguyện ạ. 물론 교회가 도와드립니다. Nhờ vào hội thánh truyền giảng ạ. Hiển nhiên thì hội thánh có thể giúp đỡ được ạ. 근데 당사자인 본인도 적극적으로 전도를 하시는 중에 교회에 부탁을 하셔야 돼요. Nhưng mà chính bản thân phải đang tích cực truyền giảng thì mới nhờ hội thánh truyền giảng giúp được ạ. 그렇지 않으면 한계가 있더라고요. Bởi vì nếu như mà bản thân mà không đang tích cực truyền giảng như vậy thì cho dù hội thánh có làm chăng nữa thì cũng có giới hạn mà thôi ạ. 그리고 우리가 살아가면서 은혜를 입은 나에게 은혜를 주신 분들이 있습니다. Và trong lúc mà mình sống như vậy thì cũng có những người ban ơn cho mình mà. 그렇죠? Đúng không ạ? 마아로 해주세요. Mà ạ. 네. 어쨌든요. 네. Nói chung là 어쨌든 은혜를 입은 분들에게 은혜를 보답해야 되잖아요. đối với những người mà đã ban ơn cho mình thì mình phải đền ơn mà, đúng không ạ? 네. 가장 큰 은혜의 보답이 바로 전도입니다. Và cái việc đền ơn lớn nhất đó chính là truyền giảng ạ. 전도예요. Truyền giảng ạ. 내게 은혜를 베풀어 주신 분들이 있다면 기억하시고 꼭 그들에게 복음을 전해야 됩니다. Nếu như có những người đã ban ơn cho mình rồi thì mình nhất định phải ghi nhớ đến những người đó và phải đền ơn họ bằng việc truyền giảng cho họ ạ. 그리고 마지막으로 Và cuối cùng ạ, 이스라엘 사람들이 여리고성을 돌 때 라합의 입장에서 한번 생각을 해보죠. lúc mà dân Israel đã đi vòng quanh thành Jericho như vậy thì chúng ta hãy đứng ở lập trường của Rahab và suy nghĩ nhạ. 라합은 여리고성이 무너질 거 알고 있었습니다. Rahab biết được rằng thành Jericho sẽ bị sụp xuống ạ. 하나님의 백성 이스라엘이 여리고성을 점령할 것을 알고 있었어요. Và Rahab cũng biết được rằng dân Israel, dân của Đức Trời đó sẽ chiếm thành Jericho này. 라합의 집은 성벽 위에 있었습니다. Lúc nhà của Rahab thì ở bên trên tường thành ạ. 이스라엘 사람들이 도는 거 보였겠죠. Và thế nên là chắc là Rahab cũng thấy được dân Israel đi vòng quanh thành ạ. 라합은 뭔가 느꼈을 겁니다. Và có lẽ là Rahab đã cảm nhận được điều gì đó ạ. 아, 이제 진짜 여리고성이 무너질 날이 얼마 남지 않았구나. Có lẽ là Rahab đã linh cảm được rằng thực sự thành Jericho sẽ sụp đổ xuống, cái ngày đó nó không còn xa nữa rồi. 물론 그 전에도 적극적으로 전도했을 겁니다. Và hiển nhiên thì trước đó thì Rahab có lẽ cũng đã truyền giảng tích cực ạ. 근데 이스라엘 사람들이 여리고성을 돌고 Nhưng mà 또 돌고 그때는요 더 적극적으로 했을 거예요. Nhưng mà khi thấy dân Israel đi vòng quanh thành Jericho, đi vòng quanh rồi lại đi vòng quanh như thế vậy thì có lẽ là Rahab đã càng tích cực truyền giảng hơn. 라합은 여리고성이 무너질 징조를 보았거든요. Bởi vì Rahab đã thấy được cái điểm báo, cái dấu hiệu rằng thành Jericho đó sẽ sụp xuống ạ. 우리는 말세의 징조를 보고 있습니다. Chúng ta thì đang thấy được những cái điểm báo, những cái dấu hiệu của thời kỳ tận thế ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 오늘 주님 오셔도 전혀 문제 없어요. Nếu như ngày hôm nay Chúa đến thì cũng hoàn toàn không có vấn đề gì hết ạ. 정말 내가 주님 재림의 징조를 보고 있다면 Nếu như thực sự mình đang thấy cái điểm báo cho thấy rằng Chúa sẽ tái lâm 우리는 더 적극적으로 전도해야 합니다. thì chúng ta càng phải tích cực truyền giảng hơn nữa ạ. 내게 주어진 시간이 얼마 남지 않았어요. Bởi vì cái thời gian được ban cho mình không còn lại bao nhiêu đâu ạ. 더 이상 미룰 수 없습니다. Không thể nào mà cứ hoãn lại nữa ạ. 곧 여리고성은 무너집니다. Thành Jericho sẽ bị sụp đổ ngay thôi ạ. 이 세상은 곧 무너집니다. Và thế gian này cũng sẽ sớm bị sụp đổ thôi ạ. 주님 곧 오십니다. Chúa sẽ đến lại, nhanh chóng đến lại thôi ạ. 그래서 전도를 지체하지 말고 Nên là chúng ta đừng có trì trệ trong việc truyền giảng ạ. 속히 해야 되겠습니다. Mà chúng ta phải nhanh chóng, mau chóng truyền giảng ạ. 내일부터 전도 집회입니다. Bắt đầu từ ngày mai có hội thảo Kinh Thánh ạ. 오늘 여리고성의 승리의 비결
우리가 배우셨죠? Ngày hôm nay chúng ta đã được học về cái bí quyết trong bí quyết của việc thắng lợi thành Jericho, đúng không ạ? 함께입니다, 함께. Đó là cùng nhau ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희를 구원해 주시고 주님의 군사로 불러주심에 감사드립니다. Đức Trời Cha của chúng con ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con và cho chúng con được ở trong hội thánh cùng với nhau. 이 귀한 복음을 전하는 삶을 허락해 주시고 저에게 복음을 맡겨 주심에 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con biết đến tin lành của Chúa và đã giao phó chúng con tin lành quý giá này. 모든 사람이 구원받기를 원하시는 주님, Chúa Ngài là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi. 모든 죄인이 용서받길 원하시는 주님, 저희와 함께해 주시옵소서. Và Chúa Ngài là đấng mong muốn tất cả mọi tội nhân đều nhận được sự tha tội. Vậy xin Chúa hãy ở cùng với chúng con. 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.